Xin chào mọi người, mình là Nguyên Elena và chào mừng mọi người đến với podcast Hành trình Super Me. Mình tin rằng đây là một cái hành trình cá nhân, cũng là một cái nơi, mình mong muốn là an toàn để có thể chia sẻ, được đồng hành, lắng nghe những câu chuyện của mọi người. Mình tin là mỗi người chúng ta đều là một anh hùng dưới đời thường, bạn không cần phải đạt được một địa vị, một danh vọng hay là một điều gì đó mới có thể trở thành một người nổi tiếng, mà chính bạn đều là nhân vật chính, mà đều là anh hùng trong chính cuộc đời của mình. Thì ở tập đầu tiên này mình sẽ không bắt đầu với chính câu chuyện, cá nhân của mình, mà mình sẽ cùng chia sẻ với lại Bảo Trân. Trân là bạn đại học của mình, cũng là một người bạn thân nhất của mình, và mình hy vọng là trong những cái câu chuyện mà tụi mình chia sẻ, sẽ có được, sẽ chạm đến nhiều điều, đến với mọi người. Thì, xin giới thiệu với mọi người cho tập đầu tiên của podcast Hành trình Super Me là Bảo Trân. Tụi mình là bạn đại học với nhau ở Việt Nam, sau đó là Trân, quyết định là rời Việt Nam qua Mỹ, bắt đầu lại hành trình của mình học tập, bắt đầu lại từ con số không và sau đó là xây dựng một cuộc sống ở Mỹ. Thì mình tin rằng với cái hành trình của Trân sẽ có rất là nhiều điểm chạm và nhiều điều chia sẻ, sẽ gửi đến tất cả mọi người ngày hôm nay. À, Cảm ơn Trân đã, nhận lời và trở thành khách đặc biệt trong hành trình podcast, Super Bi của Nguyên ngày hôm nay. Trân có cái điều gì muốn gửi lời đến, tất cả mọi người không ạ? Đầu tiên thì chào Nguyên nha. Trời ơi, hân hạnh quá làm khách mời đầu tiên. Và cũng xin chào tất cả mọi người, những ai đang lắng nghe chương trình này của Nguyên. Sẽ hy vọng là mọi người sẽ tìm được những câu chuyện của mình, những cái điểm giao thoa giữa câu chuyện của mình và câu chuyện của Nguyên, cũng như là các khách mời khác của Nguyên. Và từ đó cảm thấy là mình không bao giờ là đơn độc trên cái hành trình, ờ, thành một cái phiên bản tốt hơn của chính mình. Hy vọng là chương trình của mình sẽ, mở đầu một cái năm mới 2026 thành công rực rỡ, và tất cả các bạn nghe cái chương trình này của Nguyên cũng sẽ có một năm coi như là hết sức đặc biệt, hết sức thành công và hạnh phúc. Và cảm ơn lời chúc, năm mới của Trân và cảm ơn lời nói đầu. Thì, để bắt đầu cho câu chuyện ngày hôm nay, Trân có thể chia sẻ về cái hành trình, của mình từ khi Việt Nam sang Mỹ như thế nào không? Thì mình, giới thiệu ngắn gọn, mình tên là Bảo Trân, mình đi Mỹ là hồi năm 2016, tháng 3 2016. Thì trước khi mình đi Mỹ á, thì mình đã học và tốt nghiệp ở Đại học Khoa học Tự nhiên, ngành công nghệ sinh học. Sau đó thì mình đi ra làm khoảng 7 năm và mình làm ở 3 cái công ty khác nhau. Mình từng làm những cái vị trí ví dụ như là Sales Technical, buôn bán cho những cái hàng về bên mảng, nguyên liệu hóa chất, cho bên sản xuất thuốc. Và sau đó thì, cái vị trí cuối cùng mình làm trước khi mà mình rời khỏi Việt Nam đó là mình làm bên, Project Manager cho công ty Brenntag, là một cái công ty về, hóa chất của Đức mà đặt ở Việt Nam á. Thì cái thời điểm mình đi Mỹ thì mình hoàn toàn bắt đầu từ con số không, tại vì mình qua đây là mình phải học lại từ bên, từ bên lớp ESL là lớp Anh văn dành cho người nước ngoài. Và sau đó là, mình học một khóa đó và mình bắt đầu vào Bellevue College là một cái community college bên cái tiểu bang Washington này để mà, học được cái bằng associate degree cho cái ngành Science. Sau đó thì mình có một cái gap và cuối cùng là mình hoàn tất cái bằng Bachelor degree ở University of Washington. Thì cái bằng của mình ra là mình làm bên mảng, Medical Laboratory Scientist, là mình sẽ làm về những cái xét nghiệm á, ở trong phòng lab. Và hiện giờ thì, sau khi có cái bằng đó vào năm 2022 thì mình đã đi làm được ở một cái phòng lab của bên, UW là University of Washington. Thì họ là cái university nhưng mà họ cũng có một cái hệ thống bệnh viện ở bên này luôn, và mình làm cho một cái phòng lab của họ về bên mảng molecular, xét nghiệm những cái đột biến gen. Chuyên ngành đại học của Trân, giới thiệu với mọi người là về công nghệ sinh học. Hai đứa Ừm, mình là bạn đại học, chung với nhau ở trường Đại học Khoa học Tự nhiên ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì cái ừm, quá trình mà Trân kể thì là lúc mà Trân quyết định đi Mỹ là lúc đó Trân đã đi làm được là bao nhiêu năm? 7 năm á Nguyên, 7 năm khoảng luôn á 7 hả? ừm.
đúng rồi. Nhưng vậy là trong cái trước đó là lúc mà còn trong trong đại học, khi mà Trân đi những cái hội thảo là Trân đã có cái ý định, đã nung nấu cái ý định, đã có một cái ý tưởng nhen nhóm vào ngay cái lúc đó là giống như Trân cần một cái sự thử thách hơn, hay là cần một cái môi trường mới nó để được vùng vẫy hơn? Nếu theo như Nguyên hiểu như thế hông biết có đúng không? Ừm, thật ra cái giai đoạn mà còn đang học đại học chung á Nguyên, thì Trân thấy là Trân chỉ là muốn được, ờ, đi du học theo một cái kiểu là thấy bạn bè đồng trang lứa họ họ Ừm, chuẩn bị á, thì mình bị phấn khích theo thôi. Nhưng ờ, mà còn cái cảm giác mà mình mình nung nấu á, thì nó về sau này khi mà mình đi làm á, thì mình sẽ thấy cái cảm giác đó nó hơi rõ ràng hơn. ờ, vậy Ừm. nhưng mà vì lý do vì sao ngay tại cái thời điểm mà Trân đang học đại học thì Trân lại cảm thấy là mình chưa đủ tự tin? Có cái điều gì ở bên trong Trân lại làm cho Trân cảm thấy là lúc đó có phải là chưa đủ khả năng hay là như thế nào để cho cái con đường du học đó? Ừm. Thì Trân nghĩ cái thời điểm đó, cái mà Trân cảm thấy yếu nhất đó là chắc là trình độ ngoại ngữ của mình đó Nguyên. Ừm, Tại vì Trân thì, không có một cái background giỏi về ngoại ngữ, mà Trân cũng không phải siêng nữa, nên Trân chỉ nhớ cái thời điểm đó bạn bè trong nhóm mình á, trời ơi, học ngày học đêm luôn. Trân thì cà lơ phất phơ lắm, học thì giống như là, kiểu, cho nó đủ vậy thôi, nhưng mà chưa bao giờ bởi vậy nói ra thì thấy nó mâu thuẫn nha, tại vì muốn làm á, nhưng mà cái động lực nó không bao giờ đủ mạnh để mà mình có thể gạt bỏ đi những cái khác để mà ừm, làm cái điều đó hết. Thì Trân nghĩ cái đó là cái mà ở cái tuổi trẻ mà lúc mình đang học có bạn có bè mình hay bị, đó là mình hay đặt cái ước mơ của mình vô trong cái của người khác. Mình đúng, nghĩ người ta làm được cái đó thì mình cũng làm được, nhưng mà mình chưa bao giờ hỏi bản thân mình là mình có thật sự muốn hay không? Đặt ừm. mình ra khỏi cái vòng tròn bạn bè đó, đặt mình ra khỏi cái tập thể đó, liệu mình vẫn còn muốn như vậy hay không? Hay mình chỉ đơn giản là thấy người ta làm mình cũng muốn làm theo? Thì Trân nghĩ là cái giai đoạn đó của Trân là như vậy. Tức là trong trong giai đoạn đại học. Và vậy sau khi mà Trân tốt nghiệp ra trường, tìm được một cái công việc ổn định và cũng có một cái thời gian lâu để làm 7 năm, Nguyên nghĩ đó là cũng là một thời gian khá là lâu. Ừm. Thì liệu là vì sao cái ước muốn đó nó được nuôi lớn mà nó còn cháy mãnh liệt hơn là ngay cả cái thời gian lúc mà Trân học đại học? Ừm, thì cái ước muốn á, nó vẫn rất là dễ dàng bị phai mờ theo những cái công việc mỗi ngày á Nguyên. Mình đi làm, mình gặp bạn bè, mình có cái này cái kia. Thì cái công việc của Trân á, đôi khi nó cũng có đi công tác du lịch nước ngoài, Ừm, thì đó cũng có thể giống như là một cái sự nhắc nhở nhẹ là "Mày đó đó, bên nước ngoài nó như vậy đó, cuộc sống ở nước ừm, khác nó sẽ như thế đó." Thì nó cũng có cái giống như là để Trân tự remind mình, tự tự nhắc nhở chính bản thân mình là nó sẽ có nhiều Trân có một cái gì đó, một cái góc nào đó trong lòng vẫn còn muốn khám phá. Nhưng mà, Nguyên biết rồi, đâu phải đi nước ngoài là một cái chuyện mà muốn là làm được, đúng hông? Nó ừm, đòi hỏi rất là nhiều những cái điều kiện chung quanh nữa. Thì trong trường hợp Trân cụ thể thì Trân có được cái điều kiện đó là nhờ cô của Trân. ừm, Cô của Trân giúp đỡ để mà Trân có thể fill những cái giấy giấy tờ để mà có thể nộp đơn cho cái trường ở bên Mỹ này. ừm, Và chuyện về sau thì như Nguyên thấy đó, Trân cũng không ngờ là nó thành sự thật. Nhưng mà ở đây Trân muốn nói là nó có hai điều. Một á, là mình vẫn phải luôn nhắc nhở và nhớ về cái giấc mơ của mình, đôi khi nó có thể bị che lấp đi bởi những cái công việc khác, bởi những cái ước mơ khác. Nhưng mà hãy cho mình lâu lâu được nhớ là mình có một cái ước mơ vẫn còn đang dang ừm, dở. Cái thứ hai là cái điều kiện bên ngoài nó rất là quan trọng nữa, và ừm, hãy nắm bắt khi mà cái điều kiện đó nó đến với mình. Đừng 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 quá sợ hãi, tại vì đôi khi có những cái cơ hội, những cái điều kiện nó xảy ra đúng một lần thôi, mình mà không ừm, lấy được. Ví dụ như cô trong lúc đó hỏi là bây giờ cô cho muốn giúp một thành viên trong gia đình, đi nước ngoài, thì bây giờ mấy đứa cháu trong nhà đó, ai muốn à, ừm, kiểu, giống như là, có cảm thấy mình đủ năng lực, thì lúc đó Trân Trân cảm thấy là Trân Trân nói với cô Trân là Trân muốn và cô Trân giúp đỡ Trân. Thì Nguyên nhớ là có một cái người ta nói giống như là cái sự may mắn nó giống như là một cái hạt mầm, đúng hông? Mình chôn nó xuống, mình phải giữ nó đó và mình chỉ đợi là đến khi mà cái điều kiện
nó đúng là nó sẽ vươn mầm ra, Ừm, thì Trân thấy cái nghĩa đó là là một cái câu chuyện ví dụ cho Trân á. nó là, kiểu, thiên thời, địa lợi và nhân hòa, mọi thứ nó đến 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 cùng một lúc. Như vậy thì cái việc lựa chọn đi du học Mỹ có phải là cái lựa chọn hàng đầu, đầu tiên của Trân hông? Tại vì cái đất nước mà Trân đã có ý định được ấp ủ là sẽ muốn được đi du học hông? Hay là nó cũng thêm một cái yếu tố khách quan ở bên ngoài nữa? Ờ. Trân nghĩ là nó đúng là cả hai á, nguyên tại vì gia đình Trân thì có một, vài người thân đã từng ở bên Mỹ, thì đối với khi mình nói về nước ngoài thật ra là mình nghĩ về cái nước Mỹ đầu tiên. Tại Ừm, vì dù gì thì mình cũng hiểu hơn là, ở nơi đó họ đã từng gửi về cho mình những tấm hình làm cho mình tưởng tượng được cái phong cảnh bên đó, họ gửi đồ về cho gia đình thì mình cũng thấy được, đây là những món đồ bên đó họ dùng. Thì tụi mình với nhau thì Nguyên biết là mình học đại học tốt nghiệp xong ừm, thì Trân cũng có một khoảng thời gian dài đi làm ở Việt Nam rồi. Cái quá trình mà đi làm á, không hiểu sao nhưng mà cái công việc thì nó rất là ổn định cái thời điểm đó, nhưng ừm, mà Trân luôn có cái cảm giác là có một cái gì đó nó cứ thôi thúc trong bản thân ừm, mình, là mình cảm thấy là nó không có đủ, nó không có thỏa mãn. Mình muốn tìm một cái gì đó nó thử thách hơn, nó khó khăn hơn. à, Trân nghĩ là ở cái thời điểm mà tụi mình hai mươi mấy tuổi á, thì thử thách bản thân nó là một cái gì đó nó mạnh mẽ lắm, nó thôi ừm, thúc lắm. Có thể có một số người thì tìm một cái công việc khác, đạt được một cái business nào đó, nhưng mà đối với Trân lúc đó thì, đi nước ngoài là một cái cảm giác nó mãnh liệt nhất. ừm, Thì như là Nguyên biết á, trong cái thời điểm mà mình học đại học á, thì Trân cũng đã từng đi nhiều vài cái hội thảo chung với Nguyên hoặc một số bạn khác, những cái chương trình mà giới thiệu du học sinh này nọ. Nhưng mà Trân luôn có cái cảm giác là, hổng dành cho mình, giống như là nó quá cái tầm với của mình á. ừm, Và khi mà đi chung với mọi người thì thấy mọi người rất là tự tin, rất là, kiểu như là, đam mê trong cái khoảng thời gian mà lúc mọi người đang học đại học á. Cái Trân luôn có cái cảm giác tự ti là mình sẽ hông bao giờ làm được điều đó. Nhưng mà đồng hành cùng với cảm giác tự ti đó lại là một cái cảm giác là mình phải làm. Vậy thì cái, việc du học Mỹ nó có phải là cái lựa chọn hàng đầu của Trân ngay tại thời điểm đó hay không? Hay là nó cần thêm những cái yếu tố khách quan để Trân quyết định là chọn là mình sẽ đi du học Mỹ? Thật ra Trân nghĩ cái đó là nó hơi mang yếu tố, khách quan hơn á. Tại vì, Trân được biết đến Mỹ, khi mà nói về nước ngoài á là Trân nghĩ về Ừm, Mỹ. Tại vì gia đình có người đi Mỹ thì giống như họ gửi đồ về, họ chụp hình về, mình hình dung được cái cuộc sống nó là như vậy, như vậy. Thì trong cái đầu óc non nớt của mình cái lúc mình còn nhỏ là mình nghĩ là, qua nước ngoài là nó phải giống như vậy đó. ừm. Nên khi mà nghĩ đến chuyện đi du học nước ngoài thì Mỹ là một cái nước mà Trân nghĩ đến đầu tiên. Và có lẽ là duy nhất. Vậy thì, nếu mà quay lại cái thời điểm đó thì, Trân có nghĩ là lúc mà mình quyết định đi du học là mình có, tức là ước mơ rồi hoài bão nhưng mà có một cái điều gì đó mình trốn chạy ở cái thực tại ngay lúc đó không? Trốn chạy hả? Hông, Trân có thể nghĩ là như vậy, tại vì thật ra cái lúc đó công việc của Trân như là Trân có kể ở Việt Nam nó rất là tốt Ừm, luôn á. Mà thậm chí công ty Trân tại vì có một lần Trân đi, gọi là, tiền trạm trước năm 2015 thì Trân có một cái đợt đi du lịch. Thì đi ừm, du lịch thì Trân chỉ xin visa đi du lịch cho 3 tuần thôi. Thì thật ra cái lúc đó là Trân muốn qua và cô Trân cũng muốn cho Trân có một cái cơ hội đặt mình vào cái hoàn cảnh đó. ừm, Trân thấy cái đó rất là quan trọng, nếu như mỗi người có những cái quyết định đi xa, họ nên cho họ không chỉ là đi du lịch, giống như là khoảng một tuần, 2 tuần á, nhưng ừm. mà phải phải cho mình thật sự thấm vào cái văn hóa của cái nước đó tí xíu, chứ không phải chỉ ở mang cái tính là du lịch không á. Để hiểu là mình có thích cái nước đó hay không. Thì khi mà Trân đi du lịch như vậy á, thì ở công ty Trân á, họ đợi Trân về. Khi mà Trân đi du lịch năm 2015 mà Trân về, trời ơi, cả công ty: "Con Trân nói về rồi mọi người ơi, nó hông có đi luôn." Mắc cười lắm. Tại vì lúc đó là Thì Trân nói xin chung nghỉ 3 tuần luôn. Trân xin nghỉ 3 Ừm, tuần phép 3 để tuần, mà đi. Thì khi mà về lại thì Trân cảm thấy là công việc của Trân nó vẫn mọi thứ vẫn rất ừm, là ổn định. Nhưng mà đến 2016, một năm sau thì Trân quyết định là Trân nghỉ luôn và thì Trân chẳng đi. hạn. Ừ, Ừm, sau khi mà giấy tờ mọi thứ nó xong xuôi. ừm.
Vậy thì ngay cái thời điểm mà tiếp theo câu chuyện thì ngay cái thời điểm mà Trân Trân qua Mỹ thì Trân có Trân, gọi là, sao ta, hình như Trân sẽ phải phải học lại, đúng hông? Trân sẽ phải học Ừm. lại ở ở bên đó là tổng cộng là bao nhiêu năm? Trân học 2 năm ở Community College và sau Ừm, đó Trân có một cái gap, xong rồi Trân quay lại Trân học thêm 2 năm uni nữa. Thì ừm, nói 2 năm ở Community College nhưng mà thật ra thì giống như cũng phải hơi lố tí xíu, hình như giống như là 2 năm một một khóa nữa. Đó, nhưng mà ừm, nói chung là nó gom vô đúng 4 năm thôi đó Nguyên. ừm. Vậy Ừm, tính ra là nó là bằng bằng giống như là Trân học lại một cái đại học, giống như của Việt ừm, Nam và bắt bắt đầu đúng rồi, lại lại từ đầu rồi. ừ, Thì trong cái thời điểm đó Nguyên Nguyên nghĩ là Trân sẽ có rất là nhiều cái khó khăn nhỉ? ừm, Có khi nào mà Trân cảm thấy là mình bị sai, mình chọn sai hông? Tại vì sẽ rất nhiều người nghĩ là mình đang tốt nghiệp ở một cái trường đại học có danh tiếng, một trong ừm, những trường đại học có danh tiếng ở Việt Nam, Trân có một công việc ổn định và cũng thăng ừm, tiến, công tác có những liên hệ với nước ngoài. Và khi Trân qua ừm, đây là Trân phải bắt đầu lại hết từ con số không. Và nó một ừm. cái sự không có ổn định, chưa biết là sau khi mình học lại mình sẽ như thế nào, công việc của mình như thế nào, thì có cái điều gì mà khiến Trân cảm thấy là nó thử thách nhất trong cái giai đoạn đó hay không? Thì đúng là như Nguyên nói á, thử thách cái giai đoạn đầu cực kỳ nhiều, nó giống như là cái lúc mà người ta nói về cái giai đoạn mà hai người kết hôn xong rồi cái honeymoon rực rỡ huy hoàng, xong rồi cái nó về cái thực tại là cái lúc đó là cái Ừm, lúc mà nó bị cay đắng nhất, đúng hông? Thì á, nói một chút tí xíu là đối với các bạn đồng trang lứa như Nguyên và các bạn trong nhóm á, mọi người đi theo kiểu là tiếp tục cái con đường học vấn từ cái lúc ừm, mà ở đại học, xong rồi lấy cái đà đó đi tiếp qua nước ngoài, học đúng tiếp rồi, master, đúng hông? Thì ừm, cái việc học của Nguyên nó được ghi nhận trong cái trường ở nước ngoài. ừm, Họ chấp nhận những cái mà Nguyên đã có được, cái thành tích mà Nguyên có. Nhưng đối với trường hợp của Trân là Trân đã có một cái gap 7 năm đi làm rồi, thì khi mà ừm, Trân đi nước ngoài là hoàn toàn cái chuyện học của Trân trong cái quá trình ở Việt Nam là hoàn toàn không tính. Có nghĩa là nó không có tính gì vô trong cái bằng ở bên này hết. Thì giống ồ, như Nguyên nói là Trân bắt đầu từ một con số không. ừm, Thì có một cái điều là khi mà Trân qua đó thì Trân sẽ phải học lại từ ESL, có nghĩa là Trân không có vô thẳng college mà Trân phải có một khóa là học Anh văn để ừm, mà vô lại trong cái lớp college. Thì Nguyên có cảm thấy giống như là khi đó mình bị một cái là mình bị đẩy xuống, có nghĩa là mình đang ở cái trình độ này, đúng hông? Ở Việt Nam đúng nhưng rồi, mà mình ừm, tụt xuống, mà mình chỉ có là ESL thôi, trong khi mình đi làm 7 năm cũng là công ty nước ngoài, cũng tập đoàn tá lả, để mới thấy được một cái điều là nó giống như là mình là cái con ếch trong cái đáy giếng, bây giờ mình phóng ra ngoài cái ao. Mình phải hiểu là mình ở đâu, mình đừng lấy những cái giá trị mà mình có được để đặt ừm, mình là "Tôi phải được như thế này, tôi phải được như thế kia." Mình càng cho là mình bắt đầu lại từ con số không á, mình càng thấy được đúng cái vị trí của mình á, thì mình càng nhanh chóng thích nghi được với cái hoàn cảnh mới. ừm, Nhưng mà cũng may mắn cho Trân là cái thời điểm mà Trân học ở ESL á, nó là một cái trường community college và thầy cô giáo viên cực kỳ dễ thương luôn. Có nghĩa ừm, là họ giúp cho mình thích nghi vào cái cuộc sống mới một cách tận tình nhất đó Nguyên. Thì cái đó là cái mà Trân biết ơn, tại vì cái giai đoạn đó mình rất là sợ hãi, dễ bị sợ ừm, hãi, bơ vơ. Rồi thì, khi mà cái cuộc sống thì Nguyên biết là ngoài cái chuyện mà học hành, tiếng thì nó cũng có những vấn đề về tài chính nữa, đúng hông? Thì từ một người mà giống như mình tự chủ tài chính, mình có tự thể chủ, kiếm đúng hông? được tiền và mình giúp Ừm, đỡ gia đình nữa, mình mỗi tháng "Mẹ, nè, đó, tiền đó, cầm đi." Cái tự nhiên giờ mình thành một người mà bao nhiêu tiền mà Trân cầm qua đây thì Trân phải cố gắng là dành dụm và giữ nguyên, giống như là không có dám ừm, xài nhiều á Nguyên. Thì giống như là ăn trưa này nọ mọi thứ thì rất là tiết kiệm, tằn tiện á. đúng rồi, Ừ, và tự nhiên cái đôi khi mình bị so sánh, tại vì Nguyên biết là khi mà mình mới đi thì mình rất là hay muốn theo dõi cái cuộc sống mà ở Việt Nam mọi người, thì mình tự nhiên mình bị một cái cú sốc trong lòng mình về cái chuyện là tại sao mình lại làm cái chuyện này, mình lại ừm, bỏ tất cả mọi thứ như vậy, bỏ những cái sự tự do của mình. Tại vì khi mà mình ra nước ngoài á, và nhất là khi mình sống với gia đình á, ở bên nước ngoài á, mình sẽ phải hiểu là mình phải dưới một cái sự kiểm soát. Họ kiểm soát mình không phải là vì họ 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 muốn kiểm soát,
nhưng mà họ sợ tại vì quá nhiều cái cạm bẫy ở bên ngoài và cái cuộc sống là ở Trân nước là người ngoài nó mới qua. khác quá nhiều đúng rồi, nên gia đình mình muốn bảo vệ mình và vì Ừm, cái sự bảo vệ đó mà họ cũng kiểm soát mình. Và đồng ừm, thời là mình phải hiểu là có quá nhiều cái điều kiện đi, giả sử như Nguyên biết là bên Mỹ này á, cái giao thông mà, public transportation á, giao thông công cộng á, nó không có dễ dàng. Tùy vào cái khu mình sống mà mình phải biết lái xe, thì khi mà mình không có lái xe được trong cái giai đoạn đầu á, là mình toàn ở nhà không thôi, không có đi đâu ừm, được hết. mình bị Thì phụ đôi thuộc khi rất nhiều, đúng hông? ừ, đúng rồi, mình muốn đi đâu là mình cũng phải nhờ có người chở, và cái điều đó nó làm cho mình tự nhiên cảm thấy là mình bị tù túng nữa. Thì tất cả những cái suy nghĩ mà cái giai đoạn đó đó, nó làm cho cái con người mình sống rất là khép kín. Tại vì Ừm, mình không biết là mình phải xoay sở như thế nào. Nhất là thí dụ như khi mà một người họ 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 tốt nghiệp high school hoặc là tốt nghiệp đại học và họ tiếp tục qua đây học nó khác. Nhưng mà khi mà mình đã từng đi làm rồi, mình có một cái điều kiện nào đó rồi á, thì nó sẽ làm cho mình khó khăn hơn khi mà ừm, mình phải chấp nhận thay đổi á. ừm. Mình muốn tìm hiểu sâu thêm, ví dụ như cho những bạn mà có ý định ví dụ đi du học Mỹ giống như trường hợp của Trân đi, thì vì cái lý Ừm. do mà mình không cái bằng đại học của mình không được chấp nhận là vì Trân có cái gap, có cái khoảng 7 năm đó đi làm. Thì thí dụ như nếu những bạn mà họ đi ngay sau khi họ tốt nghiệp đại học thì cái bằng nó có được công nhận không? Hay là nó tùy thuộc vào từng trường? Cái lúc mà Trân ở qua bên cái trường Bellevue College này nè, thì cái này mình nói hơn một tí xíu là về cái hệ thống giáo dục ở bên Mỹ này ha. Thì bên Mỹ này, ví dụ như lấy bằng Bachelor, lấy bằng mà cử nhân, đúng không? Thì là 4 năm. Thì Ừm, thông thường á là có một cái cách đi là mình tốt nghiệp cấp 3 xong rồi mình đi thẳng lên 4 năm đại học. Nhưng ừm, mà bên Mỹ nó có một offer một cái cách nữa mà Trân thấy Trân rất là thích, đó là cái cách mà Trân đã dùng, đó là học 2 năm ở community college, xong rồi sau đó chuyển tiếp, gọi là transfer student, để mà học tiếp ừm, 2 năm ở trên college và họ hoàn tất 4 năm theo kiểu 2+2. ừm, Thì ở Bellevue College, cái thời điểm mà Trân vô học á, thì nãy như Trân kể là Trân là ESL student thôi. Nhưng mà sau đó khi mà Trân bắt đầu hoàn tất cái ESL đó rồi là English as the Second Language á, thì nó chuyển Trân vô credit của college. Thì cái thời điểm đó bên trường họ có hỏi Trân là "Trân có tốt nghiệp đại học ở đâu chưa? Trân có ừm. muốn chuyển giao tất những cái tín chỉ mà Trân đã có được ở Việt Nam qua Mỹ này không?" Thì Trân thấy, trời ơi, cho là làm chứ, tội gì hổng làm, mình tiết kiệm được thời gian mình học. Thay vì á, để mà tốt nghiệp 2 năm ở cái community college đó, phải hình như để Trân không có nhớ kỹ nha, nhưng mà đâu đó khoảng 180 cái credit đi, Ô kê. hông, hình như 90 à, nói giảm, 90, nhưng Chính mà giả bộ đi ha, tại vì Trân không nhớ rõ nữa. Nhưng mà á, có một cái vấn đề là khi Trân quay lại trường, tự nhiên ở bên Việt Nam á, người ta không cung cấp được cho Trân cái mà, gọi là, ờ, Trân quên mất cái từ đó gọi là cái gì rồi, nhưng mà ý á là những cái thông tin chi tiết miêu tả cái khóa học đó là như thế nào. à, Thì bên này để mà có thể chuyển giao được á, nó cần cái người chuyển giao cho nó miêu tả là cái người sinh viên này đã lấy cái lớp đó, có bảng điểm như vậy, và trong cái lớp đó dạy những cái gì. Nhưng mà tức Nguyên là biết rồi ngoài đó, cái bảng điểm ra, tức là giống như cái bảng điểm ngày đúng xưa rồi, mình có, thì nó chỉ có đúng cái rồi, tên thôi, mà nó không đủ, đúng đúng hông? Nó rồi, phải có đúng cái rồi, nó nội hông dung là đủ, những cái gì, kiến thức mà mình học đúng ở rồi, trỏng. kiến thức của mình đã học là cái gì. Nhưng mà Việt Nam mình, trường mình đâu có cung cấp được cái đó đâu, tại vì nó hông có theo Ừm, cái standard của bên Việt Nam mình. Thế à, là cái mặt phức tạp giấy tờ, nội yeah, lo cái giấy tờ đó xong Trân học xong một khóa rồi, thế là Trân nói thôi Trân hông có cần đổi gì hết trơn á, Trân học hết lại từ đầu luôn. Đó, yeah, nhưng mà có một cái hay á là Trân hông biết do cái cách học mà tại vì mình cũng đã sẵn có background là về bên khoa học rồi đó Nguyên, thì ừm, khi mà mình, nghe lại những cái kiến thức này nó cũng hông đến nỗi là quá, khó hiểu. Nhưng đồng thời một cái điều mà Trân thấy hay á, là những cái từ vựng á, mà của bên ừm, này á, nó rất là make sense cho cái chuyện học khoa học. tức là bên, của bên Mỹ chứ Trân nói là khi Trân Ừm, học yeah, ừ, thì Trân nói về cái chuyện mà chuyển cái ngành học, những cái tín chỉ ha,
từ Việt Nam ừm, mà qua Mỹ á, thì khi mà đối với một cái người mà có cái gap dài như Trân á, khi mà Trân quay lại trường bên tự nhiên để mà xin á, thì thứ nhất là người ta đã cái hội đồng nó đã khác rồi, đúng hông? Những người mà làm trong cái department đó, cái lớp đó họ đổi hết trơn rồi, nên mình không có nói chuyện ừm, trực tiếp dễ dàng được. Cái thứ ừm, hai là thậm chí họ có hình dung được đi, thì họ cũng không có cái bản mô tả đó để mà có thể gửi qua trường bên này. Thế là ừm. Trinh nói: "Trời ơi, bây giờ mà ngồi đó chạy mấy cái giấy tờ đó không á, hết cả một cái khóa học rồi, thôi em quyết định em học lại từ đầu." Thì khi em học lại từ đầu, khi mà Trân học lại từ đầu như vậy á, thì có một cái hay á bé, là ở bên này á, những cái từ ngữ mà mình dùng để học khoa học á, Ừm, nó rất là dễ hiểu khi mà đặt trong cái nội dung của cái tiếng Anh. ừm, ừm, Đó, thì tại vì, Nguyên biết á, tiếng Anh giống như là nó cứ ghép những cái từ với nhau, đúng hông? Nhiều khi bé Nguyên chỉ cần hiểu những cái từ đó, khi mà ghép nó lại như vậy là nó cũng đủ để mà cho mình hiểu được nó đang miêu tả một cái quá trình như thế nào, ví dụ như bên ừm, hóa, ví dụ như bên Sinh chẳng hạn. Thì Trân thấy là đồng thời vì cái cách hệ thống giáo dục, cái cách mà những cái sách vở bên này dạy nó rất là có khoa học, nó rất là hay. ừm, Cộng với lại là mình cũng đã có một cái nền tảng về khoa học khi mà mình học ở Việt đúng rồi, Nam, tuy là nó nè, 10 năm rồi nhưng mà nhớ lại thì nó cũng không có vẻ là quá khó. Thì ừm, kết hợp với nhau thì Trân nghĩ là cái giai đoạn mà Trân học ở Community College đó đó, nó rất là có giá trị với Trân. Tại vì nhiều người ừm, họ đánh giá thấp community college, nhưng mà phải hiểu một điều là bây giờ á, những cái community college như vậy á, nó đang muốn thành hybrid, có nghĩa là nó vẫn có những ngành nó có thể đào tạo ra được thành bachelor luôn. Nhưng mà thông thường thì nó chỉ tập trung để giúp đỡ những cái người, sinh viên hoặc là những người mới ra trường. Tại vì Nguyên biết là Mỹ này rất là nhiều cái hoàn cảnh khác nhau. Đó, ừm, thì cái community college nó rất là trong cái vấn đề là bố trí những cái lớp học nhỏ, chừng 20, 30 sinh viên, thì cái việc mà tiếp cận thông tin từ thầy cô giáo với một cái lớp nhỏ như vậy nó rất là ừm, có giá trị, rất là dễ dàng so với lại một cái lớp 200, 300 sinh viên như ở trên đại học. ừm, Nhưng mà rồi những cái mà Nguyên lấy được trong những cái lớp đó ở community college, nó vẫn tính điểm hết vô trong đại học vẫn yeah, chấp nhận nó. ừm. Ừm, nên Hơi khác cái, kiểu, cái cách thức, đúng hông? Cái cách thức tiếp cận cái đối tượng đúng sinh rồi. viên của mỗi ngôi trường thì nó sẽ như Ừm, vậy. ừm. Thì khi mà vì Trân đang ở bang, Washington State thì ở Seattle này thì UW, là University of Washington là cái trường công lập mà lớn nhất ở cái tiểu bang này. Thì Ừm, khi mà trong cùng một cái hệ thống thì trường University of Washington á, họ lấy những cái credit ở những cái trường community college trong cái tiểu bang này. Thậm chí họ cũng lấy từ những tiểu bang khác nhưng mà cái quá trình, trao đổi, chuyển đổi nó hơi có vẻ là hơi hơi phức tạp hơn một xíu, nhưng mà nó cũng rất là, ừm, straightforward đó Nguyên. Thì khi mà ừm, lúc mà Trân vẫn còn đang ở Bellevue College thì Trân đã biết được là những cái lớp nào Trân lấy sẽ tính điểm lên trên đại học, là Trân yeah, chỉ tập trung vô lấy những cái lớp đó thôi, để mà tất cả những cái điểm mà Trân có được, những cái lớp mà Trân lấy ở thời điểm đó nó sẽ luôn tính vô điểm của Trân luôn sau tính này. ra cho ừm. Ừm. Trân có thể chia sẻ về cái mức học phí của trường của Trân ngay tại cái thời điểm đó hông? Ví dụ như là Ừm, nó sẽ tính phí là theo một kỳ, là theo bao nhiêu cái số môn Trân đăng ký hay là nó như thế nào? Nó sẽ khác gì với lại lúc mà mình, cái phần học phí nó sẽ hơi khác thế nào so với lúc mà hồi mình học ở Việt Nam ấy? ừm, bây giờ Nguyên còn nhớ học Việt Nam sao hông? Mình nhớ là hồi xưa là mình đóng theo theo kỳ, theo học kỳ, đóng tiền học phí theo học kỳ, Một năm mình có và mấy nó học kỳ Nguyên? 2 học kỳ, đúng hông? mình chỉ có 2 học kỳ thôi, đúng rồi. Và, kiểu là, mình hồi xưa ở đại học là mình đã có 2 năm đại cương và nó đều có những cái môn cố định luôn rồi, là mình Đúng sẽ rồi, là đúng sẽ rồi. phải học hết và phải đạt được những tín chỉ. Sau đó Ừm, bắt đầu qua năm 3 với năm tư là mình mới được chọn môn chuyên ngành, thì sẽ có những môn bắt buộc và có ừm, những môn mình có thể tự chọn được, và có những cái môn trong cái danh sách của cái chuyên ngành mà mình học. ừm. Thì, cái này đúng là cũng khá là lâu rồi đó nên Trân cũng hông có nhớ hết được ha. Nhưng mà lúc mà Trân qua đây á là Trân dạng là
sinh viên quốc tế, international student. Thì ừm, nó bên bên Mỹ này á, cái trường học nó sẽ chia thành 3 nhóm sinh viên in-state, out of state ừm, và international student á, đóng tiền the same with, out of state student. tức là cùng nhưng mà chân đóng giống như là bằng với những bạn ngoài bang, đúng hông? Đúng rồi, giống như bạn nào đó ở bên California bay qua Washington State này cũng phải Ừm, trả cái tiền giống như mình từ Việt Nam bay qua bên này. ừm, hiểu, Ch Mình cảm thấy cái điều đó nó hơi unfair nhưng mà thôi kể chuyện của người ta. Thì cái giá mà của out of state á, nó gấp 3 lần wow, cái giá của resident. Yeah, ô kê, bởi cho vậy cho toàn bộ, tức là nó nhưng mà cho nó cái sẽ chân tuition đóng theo fee á, kỳ. Ô kê, Trân đóng theo kỳ. Thì bên này á, một cái học kỳ á, thường là nó quy định là tối thiểu phải lấy 12 credit à, và tối đa thì tùy Trân hông nhớ nha, nhưng mà có thể 15, 16, thậm chí có thể hơn tùy vào cái năng lực của cái người sinh viên đó. Đôi khi là Nguyên phải xin một cái exception nhưng mà Nguyên có thể lấy rất là nhiều lớp. Nhưng mà tối ừm, thiểu nha, tối thiểu là 12. Thì thông thường một cái lớp khoa học bên này á, ví dụ như một cái lớp về hóa đi, Organic Chemistry, General Chemistry, nó có thể là nó có thể 5 hoặc là 6 credit. Thì gần như là nếu như mà Nguyên lấy những cái lớp mình nặng đô đó đó, là tại vì cái lớp đó nó gọi nặng đô là tại sao? Nó vừa có lecture, nó vừa có lớp giảng lý thuyết, nó vừa có lớp thực hành nữa. ô kê, Đó, nên nó nặng. Thì thường là lấy 2 lớp đó là đủ. Còn ừm, nếu như mà Nguyên lấy những cái lớp về bên xã hội, về những cái lớp reading, về những cái lớp Anh văn, English thôi á, nó nằm đâu đó có thể 4 thì Nguyên phải lấy 3 lớp là tối ừm, thiểu. Thì cái tiền học á, nó sẽ trả trên cái credit đó. Ví dụ như là ô kê, mình cứ duy ừm, trì học mà cứ 12 credit á, thì mình cứ đóng ở cái mức, gọi là, tối thiểu. Đó, nhưng nếu mình lấy nhiều hơn, mình thấy mình giỏi, mình làm được, mình lấy 3 4 lớp luôn, mình trả thêm ừm, tiền. Thì nó cũng có cái mặt có lợi và cái hại đó là nếu mà cứ tiếp tục mà lấy mỗi học kỳ mà có 12 thì mình kéo dài cái quá trình mình học ra, ừm, đúng hông? yeah, Trong khi nếu mình nấy mình dồn vô thì mình sẽ rút ngắn lại cái quá trình mình học. Thì cái đó là một cái hay mà Trân thấy so với lại ở Việt Nam, mà Trân hông biết được ở những nước khác, ví dụ như Nguyên bên Pháp thì Nguyên có biết thêm hông? Nhưng mà nó cho Trân có cảm giác là cái người sinh viên họ chủ động trong cái chuyện là họ sẽ lấy lớp như thế nào, họ sẽ bố trí những cái lớp họ như thế nào. Và giả sử nha, ví dụ như nó nói là để lấy được cái bằng Associate of Science, giống như là cái bằng 2 năm mà Trân có, thì mình mỗi nhóm ngành học mình sẽ phải lấy 10 credit, 5 credit chẳng hạn. Nhưng mà khi mà nó cho, gọi là, cái nhóm ngành học á, Nguyên có rất là nhiều lớp để chọn. ừm, Ví dụ như trong một cái về mảng xã hội đi, Nguyên có thể chọn lớp về bên, văn hóa, Nguyên có thể chọn lớp về lịch sử, thì và tùy vào cái sở thích của mình, cái mối quan ừm, tâm của mình có thể chọn cái lớp mà nó phù hợp với cái mình muốn hơn. Thì Trân thấy cái đó là cái hay so với lại ở Việt Nam mình, giống như là mình đã có một cái bảng vô là học những lớp đó người ta đã chọn sẵn cho mình rồi, mình hông có chủ động hiểu chọn được. rồi, Ừm. Ngoài ra thì lớp nó còn có giờ giấc khác nhau á, nên nó cũng là một cái lợi cho cái người sinh viên khi mà họ ví dụ như muốn đi làm buổi sáng rồi họ học vào buổi tối chẳng hạn, hoặc là họ học một cái lớp sáng tinh mơ, xong rồi buổi chiều họ đi làm. ờ, Họ rất được flexible trong cái chuyện mà bố trí cái giờ học của họ. tức là trong cùng một Ừm, cái môn học đó nó sẽ có nhiều cái thời khóa biểu nhiều cái lớp nhiều khác lớp, nhau với là đúng những rồi, cái nhiều cái khung thời khóa giờ khác biểu khác nhau. nhau. Và Trân có Yeah, những cái môn mà, kiểu là, bắt buộc không? Nó có những có môn nào mà Nguyên. Trân bắt buộc? Ừ, thì ví dụ như là ngày xưa lúc mà Trân học ở Bellevue College á, thì ngoài ví dụ như nó sẽ có một cái series, nó gọi là series khi mà 3 cái lớp đó nó học 3 cái khác nhau nhưng mà nó cùng thành một cái, gọi, cái chuỗi ha. Thì ví dụ như là bên sinh học đi, thì nó có đầu tiên là General Biology, xong rồi Animal Biology và Plant. Ừm, Thì 3 cái lớp đó Nguyên phải lấy chung với nhau, thì để mà ra được cái bằng, gọi là, chỉ là bằng 2 năm cho Science á, thì Nguyên tức là sẽ phải phải hoàn tất 3 cái lớp đó, thì cái đó là những ừm, cái lớp mà, gọi là, bắt buộc. Còn ừm, thì giống như là mình thấy mình là một cái mình muốn ra bằng Science, đúng hông? Nên những cái lớp về bên mảng xã hội á, nó sẽ không có khống chế mình là bắt buộc phải lấy một cái lớp nào hết. Nó chỉ nói là mình phải lấy 10 cái credit. Đó, bây giờ có 3 lớp, ừm, mình cứ muốn chọn gì mình chọn, miễn là mình thích là được.
Tức là mình Ừm, sẽ có những cái kiến thức chung cho, một số cho những cái ừm, mảng kia, còn cái mà lớp với cái ngành chính của mình thì mình phải đảm thì bảo mình được phải là mình phải đảm bảo, nè đúng rồi. thì khi mà Trân nhìn lại cái hành trình lúc mình đi học như vậy, từ 2 năm thật ra Trân lên bên đại học 2 năm thì có cái điều gì mà Trân nghĩ là nếu được làm lại, Trân sẽ làm khác không? Hoặc là có những cái, kiểu như, chia sẻ kinh nghiệm nào với những bạn sinh viên mới hông? Trong cái quá trình mà À, Trân ra khoa học? quá trình mà Trân học 2 năm hả? Trân nghĩ là thật ra thì Trân may mắn trong cái giai đoạn đầu đó, tại vì một buổi chiều tình cờ, Trân ngồi trong một cái phòng, gọi là, computer lab ha, mọi người vô làm bài tại vì Nguyên biết là bên này với lại Trân nghĩ bây giờ ở thời điểm này ở đâu cũng vậy, máy tính là coi như công cụ tiên phong trong vấn đề học hành, đúng hông? Ừm, rồi, Ồ, mà tự nhiên Trân sẽ kể cái chuyện đó sau, nhưng mà Trân nhớ đến cái chuyện mà học bên này lúc mà Trân phải dùng một cái app nó gọi là Canvas để mà làm bài mắc cười lắm, để chút nữa kể lại. Thì một buổi chiều đẹp trời, Trân ngồi trong đó, cái vô tình nói chuyện với cái bạn ngồi kế bên ha. Cái thời gian đó là Trân vẫn đang tìm ngành đó Nguyên, Trân vẫn chưa quyết định ngành của mình là cái gì. Tại vì nó rất là ừm, mới khi mà Trân vừa qua Mỹ này và mới vừa xong ESL, cái khóa ESL thôi. tức là Thì lúc cái đó là bạn Trân chưa có chấp nhận, Trân chưa có chọn là Trân sẽ là theo bên khoa học hả? Hay là lúc mà không Trân Nguyên, học ESL là Trân đã theo ờ, có nghĩa là ESL là bắt buộc trước khi mà mình vô được cái lớp college, đúng hông? Nhưng mà khi mà Nguyên vô cái lớp college mà ở cái tầm mà chỉ là community college thôi á, họ chưa có bắt ừm, Nguyên chọn một cái ngành cụ thể nào hết, nó chỉ ô kê Nguyên, nó chỉ phân nhóm thôi. Thì Trân biết là Trân sẽ phải đi theo cái nhóm là science, nên cái bằng của ừm, Trân lấy sẽ là nó chỉ là bằng associate, có nghĩa là bằng 2 năm á, cho cái mảng science. Nhưng mà ừm, cụ thể là ngành gì thì Trân chưa chọn được. Tại vì cái ừm, lúc đó Trân phân vân giữa nào là, à, ờ, học về bên mảng siêu âm nè, chụp hình, nhũ ảnh, rồi cái gì mà, thậm chí hygiene cho dental hygiene nữa, thì nhiều ngành lắm. Thì vô tình là ngồi nói chuyện với cái bạn đó, cái bạn đó mới nói Trân về cái ngành này ở trên UW, ờ, là bằng 4 năm, và cái ngành này nó gọi là Medical Science, Laboratory Science. Bạn đó nói là ngành này học cũng có 2 năm á, có nghĩa là được chuyển tiếp á, mà ừm, nghe nói là, tốt lắm. Cái xong cái Trân coi, Trân tìm hiểu thử cái ngành đó thì Trân thấy là, trời ơi, thấy có vẻ cũng dễ ha, mà mình mắc cỡ mình hông có dám ra ngoài á, nên mình làm phía trong lab vậy là rất là hợp luôn. Rồi, thế là khi mà Trân thấy hơi hơi là cái ngành đó có vẻ là hợp nhất với mình á, tại vì mấy cái ngành kia là giống như là Nguyên làm trong Trân thì Trân thích làm bên healthcare ngay từ đầu rồi. ừm, Tại vì thậm chí là ngay ở Việt Nam nói là làm về bên business nhưng mà Trân vẫn chọn cái mảng lớn là healthcare. Đó, nên khi mà Trân chọn những cái ngành về mảng healthcare á, thì Trân thấy rất là nhiều ngành Nguyên phải làm việc với bệnh nhân, đúng hông? Giống ừm. như là medical assistant cũng phải gặp gỡ bệnh nhân, nurse cũng phải gặp bệnh nhân. Cái Trân thấy, trời, có cái ngành mà không phải gặp bệnh nhân, quá đã. Cái Trân là không muốn Trân ừ, muốn làm chuyên không về muốn gặp kỹ bệnh thuật nhân. hơn, Ừ. ô kê. Cái sau rồi cái Trân mới email mà bên này thì cái gì nó cũng rất là welcome á, có nghĩa là nó để nó giới thiệu mình cái ngành đó là nó cho mình cái contact, có nghĩa là ai sẽ là người mình có câu hỏi mình gọi gửi email cho cái người đó. Ừm, Thế là gửi ừm, mail gửi mail cho cái cô đó, thì cái người bên đó rất là nhiệt tình luôn. Họ cho chân rõ là, ví dụ như bây giờ mà muốn trong vòng 1 năm, 2 năm nữa mà nộp đơn vô cái ngành này thì bây giờ những cái lớp mà chân lấy là như vậy. Rồi người ta cũng hỏi chân cái plan ví dụ như làm sao, rồi người ta nói là người ta có một cái buổi để nói về cái ngành đó trực tiếp ừm, luôn, nếu mà chân muốn thì chân có thể đến coi, đó. Thế là chân thấy quá tốt. Thì rất là sớm trong cái quá trình học 2 năm của Trân là Trân biết là Trân chọn cái ngành đó rồi. Thì ừm, khi đó là Trân cứ lấy những cái lớp để mà fulfill được cái requirement cho cái ngành đó ở cái mức độ 2 năm đầu. Tại vì rồi mình sẽ phải chuyển giao để mình học tiếp 2 năm cuối trên uni, nhưng mà ít ra là mình không có đi lạc lối trong cái quá trình mà mình lấy lớp á. ừm. Vậy vậy thì cái lúc đó Trân có cái ngành nào khác hông? Trân có tìm hiểu thêm một cái ngành nào khác hông? Hay là giống như là, kiểu, tình yêu sét đánh là gặp là yêu luôn? Ừ, có một cái tình yêu mấp mé nữa, nhưng mà chóng vánh lắm, đó là tình yêu đối với lại IT. Tại vì khi mà chân qua đây là đang cơn sốt mà. Trời ơi! À, hông, một cái nữa đó là pharmacist.
Cũng đam Ừm, mê, tại vì thật ra là Nguyên biết rồi, người Việt Nam mình đi đến đâu thì cũng rất là trọng những cái ngành học mà cao, đúng hông? Kiếm được nhiều tiền và cũng, gọi là, rất là tốt cho cộng đồng nữa. Thì Pharmacist là một trong những cái ngành đó. Thì Trân chỉ nhớ là cái năm thứ hai á, khi mà Trân tức là Trân Trân học tới những cái lớp đó nhưng mà cũng là một cái hay đó là những cái lớp này thì giả sử như Trân muốn đổi nghề qua một cái ngành khác đi, thì những lớp này tại vì nó coi như là đại cương á, nó sẽ vẫn ừm, được tính. Đó, thì một ngày đẹp trời Trân, đi làm ở trong một cái, quầy thuốc, nó ở là cái retail thôi. Thì cái quầy thuốc đó Trân làm vào ngày thứ Bảy, cô chủ quầy thuốc là pharmacist, cô làm 11 tiếng không nghỉ. Cô làm từ sáng đến chiều tối, cô đứng một chỗ cô không ăn, cô ăn ngay tại chỗ luôn, có nghĩa là xong rồi cô bị ôi, khách hàng chửi như Trân nói "Cái gì vậy trời?" Trân không hình dung được cái người mà làm pharmacist mà làm retail ở bên này họ phải dưới quá nhiều những cái áp lực cái á. áp lực kìa. Xong Trân nói "Cảm ơn." Tại vì học pharmacist có nghĩa là Trân sẽ phải học 4 năm tiếp theo sau 4 cái năm bachelor, có nghĩa là tổng cộng 8 Đúng năm. rồi, hợp 8 năm, đúng hông? Right. Trân Vậy nói thôi được. thì nhưng mà có phải cô đó là trường hợp hơi cá biệt không? Hay là trong cái lúc Trân làm cũng sẽ có nhiều người làm với Có cái nghĩa là cường độ tại vì cái ngày hôm đó là ngày thứ Bảy và thông thường cái ngày thứ Bảy ừm, là chỉ có một pharmacist thôi, thì hoặc là hình như lúc mà cao điểm có thêm người thứ hai vô phụ cô. Nhưng mà cái ấn tượng ban đầu của Trân nó quá tệ nên luôn. ừm, Những cái ấn tượng ban đầu về cái ngành đó lắm nha, Trân cảm thấy là sau 8 năm học một cái bằng cao cấp như vậy mà ra làm mà giống như là làm như nô lệ luôn á, có nghĩa là làm mà rồi, làm hết, không nghỉ luôn, có nghĩa là không có được tôn trọng nữa. Hông, nhưng mà đúng ừm, là nó chỉ là một ngày thôi, có nghĩa là nó không phải lúc nào cũng như vậy, nhưng mà chỉ một ngày và ngày đầu tiên của mình, cái ấn tượng của ờ, mình nó bị xấu đúng á. rồi, Ừm. ừm. Vậy cái ngày, Trân có thể kể với mọi người một cái ngày tiêu biểu của Trân trong cái thời gian đó là giữa việc học và giữa việc Trân đi làm thêm, cái khoảng thời gian làm sao Trân sắp xếp được cái thời gian của mình trong một ngày? Ờ, thật ra á nha, cái khoảng thời gian Trân đi học Trân hổng có đi làm thêm, Trân đi Rồi, làm thêm á là à, nói vậy cũng hơi không đúng. Có nghĩa là cái năm đầu tiên ở Bellevue College Trân hổng có đi làm, tại vì lúc đó international á, giống như rất là khó kiếm job ở trong trường. Nhưng mà á, năm thứ hai thì Trân có được job mà job của Trân rất là thoải mái, đó là Trân làm ở trong cái bên bên này á, thì nó có những cái phòng ban, nó người sinh viên họ sẽ giúp đỡ những cái sinh viên mới, ví dụ như là làm thẻ sinh viên nè, chụp hình làm thẻ ừm, sinh viên nè, rồi, đóng tiền để mà in giấy, in tài liệu nè, bla, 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 bla. Thì Trân làm trong cái chỗ đó, có nghĩa là Trân cứ ngồi cái quầy đó, xong rồi sinh viên mới tới chụp hình, Trân chụp hình, bán cái này bán cái kia, mấy cái đồ lặt vặt cho sinh viên á. Thì cái thời điểm đó Trân cảm thấy là cái công việc mà ngay ở trường á, nó rất là thoải mái. Tại vì khi mà mình đi học ra cái lớp đó, cái mình chạy xuống mình làm, cái xong rồi cái mình làm bao nhiêu đó giờ, cái mình lại chạy lên lớp khác mình học tiếp. ừm, Thì cái đó là Trân thấy là một cái mà những cái bạn sinh viên mà qua đây mà cảm thấy, nếu như mà được thì nên tập trung kiếm những cái job ở trong trường. Có nghĩa là nó có chứ hông phải hông có đâu, chỉ điều là cứ phải nhiều khi Trân phải nộp đơn đến 3 lần Trân mới được nhận. ừm. Năm nào Trân cũng nộp đến hình như lần thứ cuối là giống như là Trân nổi điên lên, viết trong resume là "Đây là lần thứ 3 tao nộp rồi, tao là một sinh viên xuất sắc, cái gì nữa mà còn phải hỏi." Kiểu, giống như là, xong nghịch ngợm. Đó. Sau đó thì tại vì, đến mà lúc mà Trân có kể Nguyên là chỉ có một cái gap giữa cái college với lại trên Ừm, uni á, thì cái ừm, thời điểm đó là Trân đi làm trong cái khoảng thời gian 2 năm đó để dành tiền để đi học tiếp uni. Chứ Trân không có vừa làm vừa học. Trân phải nói là công nhận là những cái người mà vừa làm vừa học được là quá siêu luôn á. là Và cũng Trân lúc biết cái thời là gian mà Trân đi làm, ở nhà thuốc là trong cái khoảng thời gian gap đó, đúng hông? đúng rồi. Ừm, Nãy mình có nói về cái chuyện là bên này khi mà mình học ở college á, nó có một cái app mà mình có thể, dùng ở trên điện thoại và trên máy tính luôn, thì cái app đó ừm, gọi là Canvas. Và cái app đó nó làm cho mình organize những cái lớp mà mình học trong một cái
cái phần mềm ha. Thì nó Ừm, rất là hay ở chỗ đó là khác với học ở Việt Nam á, là mình không có homework nhiều khi mà bạn đã xong cấp 3 lên đại học là chỉ có vô là nghe thầy giảng rồi cuối khóa là làm bài thi, đúng hông? Nhưng mà bên này á, dù là college đi chăng nữa, người ta vẫn điểm danh bạn, vô lớp là có điểm danh nha. ừm, Xong rồi học á là có homework, có quiz, có rất là nhiều những cái cách để lấy điểm trong suốt quá trình ừm, học. Nên đến khi mà mình thi final á, mình không có bị một cái áp lực là chỉ có một bài thi và quyết định cái số phận của à, mình. Mình đã có một cái chuỗi cái dài điểm những tích cái mà lũy được. mình đã làm được đúng rồi. Thì một cái vui mà Trân cảm thấy là ở trên cái phần mềm Canvas á, là nhiều khi thầy giáo mà chấm điểm mình xong tại vì mình làm bài chủ yếu là cũng nộp ở trên trển luôn. Thì khi mà mình chấm điểm xong, mình làm bài mà thầy giáo chấm điểm cho mình xong á, cái nó báo lên giống như notification là "Ê, mày có điểm rồi đó nha." Cái chạy vô lối cuối coi điểm. Chứ giống như Ô là kê. thay vì ngày xưa cái thời điểm đó Facebook notification ai comment trên mình nha, hổng care luôn, chỉ có quan trọng là Canvas, trời ơi, có điểm! Xong rồi cứ mỗi mà điểm vô á, thì là nó tự động nhân chia cộng trừ cho mình luôn, để mà mình biết là cái Ồ, điểm hiện tại của mình đang là cỡ 100%, ồ, 98%, 97%. Đó, thì ừm, Trân cảm thấy là cái đó làm cho một cái cách mà tự nhiên cái não bộ của mình á, nó được kích thích trong cái chuyện học hành và giống như là mình thấy được là mình đang ở đâu trong cái lớp đó, nên và đang ở đâu trong cái quá trình học của mình nữa, nên mình luôn ừm, luôn cố gắng. Tại vì mình thấy, trời ơi, mình đang 99 nè, mình đâu có muốn nó rớt xuống 98, đúng hông? Mình phải giữ nó ít nhất là 99 tiếp. Thì cái đó là cái cách mà mỗi cái achieve nhỏ, mỗi mỗi tuần, mỗi tháng đó nó khiến cho mình luôn luôn giữ vững cái ừm. phong độ học tập của mình cho đến cuối học kỳ. Wow, Còn ngày giống xưa như nó, học kiểu, ở một Việt cái Nam là hoàn toàn hông biết gì hết, đến cuối cùng, oops! giống như, kiểu, mục tiêu và những cái thành quả, kết quả của mình nó ở trước mặt luôn, đúng hông? Và mình, Đúng kiểu, mình có một rồi, cái nó giống như là game vậy, với cái cảm thấy giống như nó thiết đúng, kế giống như đúng, là trò chơi, giống như là vòng một vòng 2 nó làm cho mình muốn, mình qua được cái này là mình muốn được tiếp tục đúng qua những hông? cái vòng khác để chinh phục. Ừ, thì Trân thấy có một cái hay mà ở cái college ở bên nước ngoài mà Trân hông có thấy được. Trân hông biết bây giờ bên Việt Nam mình có vậy hông nha? Nhiều khi bây giờ người ta cũng rất là tân tiến rồi cũng Đúng update theo rồi, kiểu, công nghệ kỹ thuật, hiện đại cao như vậy rồi đó chứ. ghê. Thì tụi mình tốt nghiệp là 2009 là coi như là mười mấy năm rồi, Ê, 15 17 năm, năm, 17 năm rồi, đúng hông? còn 3 năm nữa 2029 là mình kỷ niệm 20 năm đó, ghê chưa? Thì ừm, thì mình cũng biết là cái tiền học phí cho mỗi một cái credit của bên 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 Mỹ rất là cao. Thì có phải có một luôn luôn trong cái quá trình học là Trân cũng bị một cái áp lực về mặt kinh tế hông? Và Trân có thấy cái điều đó nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của mình hông? Cái 2 năm đầu tiên lúc mà Trân học ở community college á, là thật sự là cô Trân giúp Trân về cái vấn đề tiền Ừm, học. Trân chỉ ờ, là thì tiền nhà là Trân hông phải trả tại vì cô Trân cho Trân ở luôn, rồi ăn cũng hông phải trả. Trân chỉ có là tiết kiệm tối đa những cái chi phí phát sinh, ví dụ như ăn uống ở trong trường, mua sách, tài liệu này nọ, những cái chung quanh cho cái chuyện học thôi. Thì ừm, cái thời gian đó là Trân hoàn toàn là sống là nhờ ơn ơn cô Trân. ừm, Thì Trân 2 năm, xong rồi cái Trân nghỉ 2 năm, Trân gap đó Trân đi làm, thì cái tiền đó Trân để dành. Và khi mà Trân đi học trên uni là Trân trả tặng cái tiền đó, chứ Trân không có ờ, thật ra thì Trân có đi làm nha, Trân đi làm ở cái năm đầu thôi, tại vì cái năm thứ hai thì Trân bận hơn á, với lại lúc đó là Trân phải đi vô bệnh viện để, rotation á, nên Trân không có làm được nữa. Nhưng mà Trân vẫn làm suốt cho đến cái giai đoạn gần đến tốt nghiệp. Mà một cái điều hay ừm, đó là tại vì Trân học online nên Trân có thể vẫn đi làm được, xong rồi ừm, Trân Trân lấy ít giờ lại ở cái chỗ làm của Trân để mà Trân vẫn có thể, duy trì được á. Thì thật ra thì do là lúc đó đã làm 2 năm trước khi vô uni nên cái công việc nó cũng quen thuộc rồi đó Nguyên, ừm, nên khi mà ừm, mình giảm bớt lại thì nó cũng hông đến nỗi là quá khó. ừm. Thì tức là trong cái 2 năm gap tức là Trân đã đi làm, sau đó Trân tiếp tục duy trì đi làm thêm 1 năm, khi mà tức là Ừm, khi Trân vô năm 3 của uni. Và ừm. cái thời gian mà Trân làm như bình thường trong lúc năm ghép là Trân làm giống như là một người đi làm full time, làm toàn thời gian luôn. Ừm. Để Trân nhớ coi lúc mà Trân tốt nghiệp xong thì Trân đi làm ở 2 nơi cùng một lúc.
là Trân À, làm ở Starbucks, với lại Trân làm ở, cái phòng mà, gọi là, phòng tài chính của trường Bellevue College. Có nghĩa là Trân quay lại trường Trân xin làm, nhưng mà lúc đó là Trân hông còn liên quan gì, là sinh viên gì của trường nữa hết trơn á, Trân chỉ là một ừm, người ngoài vô làm thôi. Thì cái công việc nó rất là, kiểu, theo thời điểm, thời vụ á, nên nó cũng hông có quá khó. Thì Trân làm ở đó, Trân làm vừa Starbucks và vừa ở cái chỗ Department of Finance đó được khoảng 3 tháng, 4 tháng. Thì sau đó Trân kiếm được job ở pharmacy, thì ừm, Trân làm cái job đó full time luôn. Trân làm là từ 7 giờ sáng cho đến 5 giờ chiều vậy đó, từ thứ wow! Hai cho đến thứ Bảy hay là thứ Hai cho đến thứ Sáu thì Trân quên rồi. Có nghĩa là Ừm, Trân làm full time luôn cái khoảng thời gian, đó, 2 năm đó, nên ừm, coi như là Trân không có mà tất cả những cái tiền mà Trân đi làm ở thời điểm đó là Trân cứ để dành, để dành, để dành để bỏ vô ừm. tiền đi học. Ô, vậy tức là Tiên làm một ngày cũng gần cả 10 tiếng á. Ừm. Wow! Kiểu, bây giờ cảm thấy giống như là, tại vì tụi mình biết nhau cũng lâu, nhưng mà, kiểu là, khi giờ Trân đã có một cái công việc ổn định rồi, và khi mà Trân nhớ về lại những cái khoảng thời gian đó thì cái cảm xúc của Trân như thế nào? Nhiều khi mình thấy nha, 10 năm Trân ở bên Mỹ này bây giờ là gần 10 năm rồi đó, có những cái khoảng thời điểm mình nghĩ lại á mà mình vẫn còn giống như là mình vẫn như là mình hửi được cái hương vị, cái không khí của cái thời điểm đó luôn á Nguyên. Giống Ừm, như là nó ấn tượng á, thì Trân chỉ nghĩ một điều bây giờ khi mà nhìn lại nhiều cái thăng trầm đi lên đi xuống cái thời điểm đó, thì mình phải nói một điều là "Ôi, thăng trầm đó nó còn nhỏ bé lắm." Tại vì ở mỗi thời điểm mình, giống như là, mình mạnh mẽ, mình phát triển thôi, giống như một cái cây non á. Cái thời điểm cây đó còn non đó, chỉ cần cái gió nó lạnh cỡ đó thôi đã gọi là lạnh rồi. Nhưng mà khi mà nó cứng cáp hơn á, thì nó sẽ còn có ừm, những cái đợt gió lạnh hơn nữa. ừm. Nên Trân nghĩ bây giờ nhìn lại á, thì đúng là lúc đó thấy khó khăn, lúc đó thấy, trời ơi, nhiều khi thấy nản lắm luôn. Nhưng mà nó vẫn là còn nhỏ, sóng gió lớn hơn sẽ vẫn còn đợi mình còn phía trước. Nhưng mà không có nghĩa như vậy là mình tự phủ nhận cái năng lực Ừm, của mình, hoặc là mình phủ nhận cái sự cố gắng của mình. Mình chỉ biết được là khi mà mình cố gắng á, mỗi cái nhỏ nhỏ, mỗi mỗi lần như vậy, lúc đó mình hổng biết nó nhỏ hay nó lớn nha, nhưng mà mỗi lần mình cố gắng như vậy á, mình đang giống như là tập tạ cho cơ thể mình, tập tạ cho trí não của mình để mà mình cứng cáp hơn, mình vững vàng hơn và cứ tiếp tục. Quan trọng Trân thấy là cái tinh thần của mình khi đối diện, có nghĩa là ừm. mình cảm thấy là, ừ, khó khăn là cái chuyện hiển nhiên trong cái cuộc sống này, mình cứ phải tiếp tục vượt qua nó thôi, chứ không có phải là nó có mặt ở đó, không phải là để nó dừng mình, nó có mặt ở ngay cái thời điểm đó để nó giúp mình trưởng thành hơn. Vậy tức là có bao giờ Trân có cái ý nghĩ hay có cái cảm giác là mình khó quá, mình muốn bỏ cuộc không? Mình muốn lại Rồi, quay thường xuyên, về. Ừm. thường xuyên, thường xuyên, nhất là khi mà giống như tùy vào cái Trân nghĩ cái này là tính cách của mỗi người á Nguyên. Giống Ừm, như khi mà người mà họ có một cái xu hướng mà họ thích cái cuộc sống mà ồn ào, náo nhiệt, hướng hướng, hướng ngoại. Trân không phải là một người hướng ngoại nha, ngộ một cái điều là Trân có cảm thấy là mình không cảm thấy bằng lòng khi mình sống ở một đất nước không phải là Việt Nam, mà là chỉ là một đất nước mình muốn tìm hiểu thêm những đất nước khác. Nhưng mà mình lại là vẫn một người rất truyền thống, tức nghĩa là Trân Trân tự hào Trân là người Việt Nam, tự hào là người Sài Gòn, rất là dữ dội ở trong lòng Trân, nhưng mà Trân lại cứ muốn đi khám phá bên ngoài vậy đó. Thì cái đó nó tạo một cái mâu thuẫn là khi mà Trân ra nước ngoài á, Trân không dễ gì đáp được vô cái văn hóa nước ngoài, Trân vẫn giữ ờ, trong mình cái kiểu rất kiểu Việt Nam. ừm, Thì Trân nghĩ cái đó là một cái mà đôi khi là nó hơi thử thách, tự ừm. mình làm khó mình. Cho có thể cho cái ví dụ cụ thể nào hông? Trân suốt ngày toàn nghe nhạc Việt không, coi phim Việt không, lên YouTube toàn mở kênh Việt Nam không. À, Giống như á, bên nước ngoài nói về nhạc bên nước ngoài "Hả? Ai vậy? Đâu biết đâu, hổng care." Đó chỉ là một cái ví dụ đó thôi đó, là cho Nguyên thấy là Trân ở nước ngoài nhưng mà Trân cứ bị bao quanh
tự mình bao quanh mình bằng những cái văn hóa Việt, thích ăn đồ Việt, không thích ăn đồ nước ngoài, kiểu ừm, vậy đó ừm, Nguyên. Nhưng mà cuối cùng ô dòng đời đưa đẩy lấy chồng nước ngoài, khổ chưa? Me too. Vậy thì quay lại cái thời điểm mà Trân nói Trân sẽ có rất nhiều lần muốn bỏ cuộc, khó khăn thì cái điều gì giúp Trân neo lại cái chỗ đó và giúp Trân quyết định là không, mình vẫn còn còn phải cố gắng, vẫn còn phải tiếp tục, chứ mình sẽ không quyết định quay trở lại Việt Nam? Chủ yếu lúc đó là hông có tiền mua vé về thôi chứ hông có gì hết. Cái này thật là sự là rất thẳng luôn ấy đó, chứ nếu có tiền thì chắc cũng về rồi hả? Ờ, ô kê. Nói ra Ừm, thật ra á Nguyên chân thành thấy là ừm, mình mâu thuẫn, giống như là, ở cái thời điểm mà mình khó khăn nhất á là mình mâu thuẫn với bản thân mình. Giống như là mình ừm, tự dằn xé cái gì là cái đúng, mình cứ tự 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 đối thoại với bản thân mình rất là nhiều những cái giai đoạn đó. Thì nếu như mà Nguyên hỏi mà để nói ngắn gọn á, là cái gì mà giúp cho Trân vượt qua á, thì Trân nghĩ là Trân tìm được cái tiếng nói chung trong lòng Trân, giữa những cái ừm, phiên bản khác nhau trong Trân. Cuối cùng Trân tìm được một cái lời nói chung, và cái lời nói đó có nghĩa là nó phải có một cái sự giống như tưởng tượng mình là một cái phòng họp, thì trong trỏng nó tự họp với nhau rất là nhiều để mà có thể đưa ra được một cái quyết định cuối cùng. Thì để mà có được nhiều cái tiếng nói như vậy, có nghĩa là có những cái tiếng nói theo kiểu là nhờ một cái khoảng thời gian dài mình quen biết, mình có những cái người bạn bè tốt, họ cho mình những cái lời khuyên. ừm, Mình tự mình có ví dụ như Trân đi, Trân có một người là Trân coi như là idol của Trân, thì Trân sẽ tự đặt mình là giả sử mình là cái người đó, ừm, cái anh A, cái chị B đó, mình sẽ làm gì trong cái hoàn cảnh của mình. ừm, Thì Trân thấy khi mà mình ngưỡng mộ một người đủ và cái người đó họ có một cái tầm ảnh hưởng, cái người đó họ giỏi trong mắt mình ha, thì khi mình giả sử mình đặt mình vào họ, mình sẽ tự cho được mình một cái nhìn nó sáng suốt hơn. Có nghĩa là mình nghĩ rằng đối với cái người đó cái chuyện này nó nhỏ lắm, nó không có đáng để mà bị bận tâm như vậy, người ta sẽ xử lý cái chuyện này rất nhẹ nhàng, rất đơn giản, mình sẽ làm được ừm, như vậy. Lúc đó trong cái lúc đó mình cứ ngộ nhận mình là người ta đi, để mà mình coi là mình nên làm như thế nào. Rồi cũng có khi là cái tiếng nói mà khi mà mình được, giống như là, mình được an ủi á, có nghĩa là một cái đứa trẻ trong mình nó bị vụn vỡ ngay cái thời điểm mình cảm thấy mọi chuyện nó không giống như mình muốn, thì mình an ủi nó, mình có thể là bằng những cái cách rất là thông thường, ví dụ như nghe một cái bài hát mình thích, đọc một ừm. cái câu chuyện mình thích, kể chuyện, ăn cái món mình thích. Ví dụ như Trân thích ăn kem, nhiều khi trong những lúc đó Trân ăn kem quá trời luôn, cái tự nhiên cái đứa trẻ đó nó được xoa dịu một phần nào đó. Rồi khi mà mình thấy nữa là để mà mình có được ngay cái thời điểm đó đã là cái sự giúp đỡ của biết bao nhiêu là người. Ừm, Mình cảm thấy là mình biết trân trọng, mình biết ơn những người đã đặt mình đến cái hoàn cảnh đó. Bây giờ nếu mà mình rút lui á, không phải chỉ là cái sự mình, mà là tất cả mọi người, mình đem tất cả mọi người về lại luôn, thì mình cảm thấy cái đó là yeah, cái sự phản bội cho cái sự giúp đỡ của người khác. Đó, thì Trân nghĩ là nói ra thì thấy nó cũng quá là nhiều, đúng hông Nguyên hả? Tại vì đúng rồi, có rất là nhiều cái khía cạnh nó cùng ảnh hưởng cùng một thời điểm, nhưng mà cái chủ yếu Trân thấy là mình ráng dành cho mình cái thời gian để mà mình hiểu mình đang bị cái gì, và mình cũng ráng dành cho mình thời gian để mình nghe được tất cả những cái tiếng nói trong lòng mình, để cuối cùng mình có thể lấy ra được một cái kết luận cuối cùng. Tại vì như vậy ừm, mình cảm thấy là mình không có dằn vặt, có nghĩa là mình lắng nghe tất cả những cái phiên bản của mình. Để mình thấy được là tất cả mọi người đều được lắng nghe và ai cũng có được một cái lợi ích cuối cùng á. đúng rồi, được. Thực nói là Miên thấy rất là chạm nha, tại vì Miên cảm giác, với những đứa con xa nhà, xa quê hương thì cái việc sống ở một nước ngoài, sống xa gia đình, cả Nguyên với cả Trân đều có còn gia đình ở Việt Nam và mặc dù mình có cái gia đình nhỏ ở bên đây nhưng mà, kiểu, mình sẽ cảm thấy là, giống như mình bị chia làm đôi, làm ba vậy đó. Có một Ừm, nửa, một phần của mình là luôn luôn gắn với quê hương, gắn với gia đình và một phần với những cái cuộc sống hiện tại và đôi khi những cái phần đó nó hông có dung hòa với lại được với nhau. Giống ừm, như là
nó xa nhau quá đi, nếu mà mình có nhớ ba nhớ mẹ cũng không thể nào, kiểu, về thăm mỗi tuần hoặc về thăm mỗi tháng được. Ừ, Ừm, thời gian mà về thăm nhà là nó sẽ tính theo cả bằng năm, và có khi là bằng mấy năm, nên, kiểu, mình cái sợi dây liên hệ đó nó rất là nó vừa chặt mà nó vừa lỏng, sẽ không phải lúc nào mình cũng sẽ không thể nào cập nhật hết được những cái khó khăn, những cái hoàn cảnh, những cái tâm sự tình cảm của mình ở đây với gia đình và cũng như là ngược lại. Thì, với Trân thì có cái điều gì mà Trân cảm thấy, trong cái cuộc sống ở bên Mỹ hiện tại này là khó khó khăn nhất với Trân? ờm, chị cảm thấy thời gian bên Mỹ này nó rất là khác, có nghĩa là nó rất là eo hẹp luôn á Nguyên. Trân hông biết tại sao nhưng mà giống như ở Việt Nam nha, cái này là một cái điều mà Trân thấy khác biệt. Hồi đó lúc mà Trân đi làm ở Việt Nam về á, ví dụ như 5 giờ 6 giờ tan ca đây nha, xong rồi đi ăn với bạn bè, cà phê, chạy qua quán uống trà sữa, trời ơi, xong rồi 7 8 giờ về đến nhà. Nói chung là cái cuộc sống trong một cái Sài Gòn á, nó vừa chật mà vừa rộng, nó quá nhiều Ừm. thứ để mình khám phá nhưng mà vừa chật là chạy qua một cái tới rồi, hổng sao hết trơn á. Bên Mỹ khác nha, nó xa mênh mông, nó rất là khó luôn. Lúc mà Trân học xong á, lúc mà Trân đi ra học ra nha, đón xe bus về, về đến nhà xong mà nhất là những cái ngày mà trời mùa đông á Nguyên, tối thui, hết làm gì luôn, cứ vô nhà thôi, nhìn Đúng lại rồi. đồng hồ, 5 giờ chiều nói cái gì vậy trời, mới 5 giờ chiều giống như là muốn lên chùa ngủ rồi đó. Xong rồi mà bao nhiêu tháng một năm, cũng phải cỡ 3 tháng, 4 tháng một năm là nó như vậy, đúng hông? Đúng rồi, Rồi chưa kể là mình còn bị, kiểu là, sẽ bị, rất là dễ bị trầm cảm cho theo mùa vào những cái theo mùa mùa đông nữa, nữa. đúng Đó đó là đó rồi, là đó là vừa những nước, lạnh vừa có mùa tối, như đi ra ngoài là lúc trưa mặt trời chưa lên về là mặt trời lặn mất rồi. không thấy mặt trời luôn. Xong Ừm, rồi một phần là nó xa tại vì cái cấu trúc của bên Mỹ này nè Nguyên, thì là giống như trường học thì nó, giống như downtown ha, trung tâm thành phố nó nằm ở một khu, nhà thì nó nằm ở khu khác, đúng hông? ừm, Trường học ừm, thì đôi khi nó có thể nằm ngay trung tâm nhưng mà cũng phải nằm ở một cái khu khác nữa. Thì để mà giả sử như đi học ra mà giờ nói hẹn bạn bè đi cà phê cà pháo, chạy lên downtown hả? Chúc mừng, coi nó xa cỡ nào, đúng hông? Nó xa lắc xa lơ, xong rồi từ đó cái chạy về lại nhà, xa lắc xa lơ lần nữa. Cái tự nhiên làm cho mình cảm thấy là mình hổng muốn đi đâu nữa hết, tại vì cái thời ừm, gian mình cũng có chỉ trong vòng có nhiêu đó tiếng, mình ngủ 8 tiếng, mình làm những cái chuyện cần phải làm hết 8 tiếng rồi, thì trong vòng cái 8 tiếng còn lại đó, mình phải cố gắng nhồi nhét hết tất cả những mình có thể làm được. Thì Trân thấy cái cuộc sống bên Mỹ này, ờ, nó cũng không thể nào đại diện cho tất cả các cuộc sống của những người nước ngoài khác, nhưng mà riêng ở Mỹ và riêng cái hoàn cảnh của Trân á, thì Trân thấy là cái thời gian tự nhiên Trân cảm thấy là nó eo hẹp hẳn so với cái thời điểm mà Trân còn ở Việt Nam. ừm, Và chính vì cái thời gian eo hẹp đó nó khiến cho cái sự quan tâm của mình đối với những người mình thương nó bị giảm đi rất là nhiều. Tại vì ừm, đối lập về giờ giấc, bên này Trân tỉnh thì nhà Trân mẹ đã ngủ, gia đình đã ngủ, bạn bè đã ngủ. Bây giờ Trân ngủ bên này thì mọi người tỉnh dậy, nên chỉ có một cái gap rất là nhỏ bé trong một ngày có thể gặp được nhau. ừm. Đó chính là cái điểm mà Trân cảm thấy khó khăn là Trân ai mà hỏi Trân là Trân có một cái ước mơ gì, Trân chỉ muốn Trân có một cái teleport, có nghĩa là bấm nút một cái là về được cái Việt Nam, rồi đó, ăn uống Ờ. gì đó xong rồi bấm nút một cái bay về lại bên này lại. Ờ. Chứ thật ra là giống Ừm, như là mình rất muốn ở gần mọi người, mình rất nhưng muốn được xa quá. Ừm, nhưng mà xa quá ừm. và cái thời gian nó càng làm cho cái khoảng cách đó xa dữ dội hơn nữa. Đúng rồi, Vậy thì nếu như và với những bạn, mọi người mà có một cái ý định là sẽ qua một nước ngoài du học giống Trân, có việc là học sống thì Trân có một cái lời khuyên ha hông? Một cái thông điệp nào đó có gì chia sẻ với mọi người hả? Nếu như mà mọi người đang muốn đi nước ngoài thì, thứ nhất là nó sẽ không bao giờ là muộn nha. Tại vì thứ nhất đối với Trân á là Trân qua bên đây là năm Trân gần 30 tuổi và đã đi làm được 7 năm. Đối với một xin lỗi, đối với một bạn trẻ mà tầm 20 đi, 21 đi, mới vô đại học mà cảm thấy là "Mình muốn đi du học lắm, mình muốn đi du học lắm mà sao cơ hội nó cứ qua hết vậy nè." Đừng lo, nó còn nằm ở tới nữa đó, chỉ cần là cứ đi theo đi, rồi nó sẽ tới. Và cái thứ hai là
cái cuộc sống du học nó không bao giờ là màu hồng. Và Trân biết là Trân đã rất, rất, rất là may mắn rồi đó, mà Trân vẫn Ừm, còn phải đối diện với rất là nhiều cái thử thách trong cảm xúc của mình, trong cái tinh thần của mình cái thời điểm đầu, và thậm chí ngay cả bây giờ luôn đó Nguyên. Nó vẫn có những cái thử thách khác giống như nãy Trân nói á, giống như một cái cây nó cứ lớn lên và nó sẽ vẫn còn ừm, những cái đối diện khác. Nhưng mà đừng bao giờ để cho mình bỏ cuộc dễ dàng cả. Đừng có để mà giống như mình không mình hãy cho mình cái thời gian để mà mình nói chuyện với bản thân mình, ừm, hiểu mình. Và cái quan trọng nhất là khi mình ở nước ngoài á, hãy thương mình, hãy luôn nghĩ mình là cái người mà mình phải thương nhất, thương trước tất cả mọi người và thương cuối cùng sau tất cả mọi người. Tại vì khi mà mình càng thương bản thân mình á, mình càng cho nó nhiều cái cơ hội để được mà nói lên cái tiếng lòng á, thì những cái con đường mình đi á, dù nó có khó khăn thì mình vẫn đi được. ừm, Và không biết là Nguyên có thấy hông, nhưng mà ở Trân thấy có một cái vấn đề mà người ta hay gọi cái dáng mác Việt kiều á. Khi mà mình ở nước ngoài thì người ta mặc định là "Trời, vậy là mày quá sướng rồi, sướng hơn khối người." Nhưng mà Trân cũng thấy may mắn là sau này á, với lại cái kiểu mà văn hóa, cái cách mà thông tin nó được dễ dàng tiếp cận hơn á, thì mọi người cũng hiểu là ừ, sống nước ngoài hông có dễ dàng đâu nha, rất là khó ừm, khăn luôn. Thì người ta cũng bớt có thể là một phần nào đó người ta cũng hiểu được là cuộc sống nước ngoài nó có những cái khó khăn riêng và không phải là cứ sống nước ngoài là sướng. ừm, Thì đối với những người còn có cái thôi thúc, cái động lực mà đi nước ngoài rồi á, thì hãy đừng bao giờ nghĩ là đi nước ngoài là để sướng hơn ở Việt Nam hết, mà hãy nghĩ là đi nước ngoài là vì mình thật sự muốn một cái cuộc sống nó khác đi cái cuộc sống hiện tại và mình biết ừm, là sống ở nước ngoài sẽ giúp mình có được cái điều đó. Tại vì chỉ có như vậy á, thì mình mới vững được, chứ nếu mình đi nước ngoài để mà mình, gọi là, sướng hơn Việt Nam á, mà mình nhận ra là nó không sướng hơn Việt Nam á, mình sẽ cảm thấy giống như là vỡ mộng. ừm, Và hồi hồi hôm qua Trân nghĩ được một cái điều mà Trân cảm thấy là mình dễ bị so sánh á, giống như là người ta hay nói là "Mày nước ngoài mà phải được cái này, phải được cái kia." Cái áp lực đó đó, nó rất là lớn luôn, Nguyên có thấy vậy hông? ừm, Hay là Nguyên Nguyên có từng bị thì nghe như vậy hông? là nếu mà đi nước ngoài là phải được cái này, được cái kia á hả? Ừm, Nguyên thì lại không có cái áp lực đó, có thể là một cái câu chuyện cá nhân của Nguyên là gì? Nguyên thì sẽ hơi khác Trân một chút là Nguyên đi con đường học vấn là Nguyên cứ đi đi theo nó thôi, cứ đi theo nó một ừm, cách tự nhiên, giống như là mình nghĩ đó là một cái cơ hội để mình được học tập và Nguyên cũng được học bổng để học tập ở một cái nước khác ở Pháp. Thì nó giống ừm, như nó là một cái sự tự nhiên là mình cứ đi theo nó và mình không có, phải mãi sau khi mà Nguyên học xong thạc sĩ, tiến sĩ và Nguyên đi làm ở Pháp rồi á, thì Nguyên mới đặt câu hỏi, lúc đó thật sự hỏi mình là thật sự là mình có muốn ở lại đây hay không? ừm, Hay là mình sẽ quay về Việt Nam? Tại vì lúc đầu nó giống như là khi mà mình còn đi học á, thì nó sẽ theo kiểu nó cứ đi cuốn chiếu, nó cứ đi theo cái ừm, trình tự thôi, cứ học xong rồi sẽ tốt nghiệp rồi lại học tiếp. Thì giống như Trân nói là cứ học hết khóa này rồi tới những cái đó. Nên mình hông có cái thời gian mà nhiều khi có thể là mình sẽ không có lắng nghe cái tiếng nói ở trong lòng của mình như thế. Và ừm, tới khi mà mình xong hết mọi thứ, trước những cái ngã rẽ lúc đó mình mới đặt xuống là, như vậy là mình có muốn ở lại hay không? Có muốn tiếp tục ở đây hay không? ừm, Thì cái của Nguyên nó là theo kiểu là Nguyên là vừa sẽ có gia đình nhỏ bên đây, nó có yếu tố tình yêu là có một cái lý do để mình ở lại, và cũng là vì mình có công việc ở bên này và mình bắt đầu đang, kiểu như, hòa nhập và Nguyên cũng muốn trải nghiệm và Nguyên đang trải nghiệm một cái cuộc sống khác ngoài ở Việt Nam. Và mình thấy ừm, đây là một cái cơ hội để mình có thể sống ở một cái đất nước khác. Nhưng mà trong lòng của Nguyên lúc nào cũng đau đáu là Nguyên cũng muốn có một cái sự gần gũi và quay về ở Việt Nam, có thể là không sống ở Việt Nam nhưng mà mình sẽ có những cái dự án hoặc là một cái điều gì đó, cho cộng đồng. Thì cái thời điểm mà năm năm nay lúc mà Nguyên mới sinh em bé thứ hai xong á, thì Nguyên quyết định là Nguyên sẽ về Việt Nam ít nhất là 3 đến 4 tháng. Để Nguyên thật sự mình lại giống như là mình bây giờ thì lại ngược lại, mình lại về lại Việt Nam để thật sự sống giống như là ở Việt Nam như thế nào để coi mình
hòa nhập lại được cái cuộc sống đó hay không, và để mình coi là mình có còn phù hợp, đúng hông? Thì sau khi mà mình được thử thì là mình lại thấy, ờ, có những điểm mình cứ tưởng là ngày xưa là mình thích, nhưng mà khi thật sự ở lại rồi thì mình lại thấy nó hông có hợp với mình nữa. Mình lại thích cái phong Ừm, cách, làm việc hoặc là cái phong cách sống, cái văn hóa ở môi trường nước ngoài hơn là ở môi trường Việt Nam. Thì ừm, nhờ như vậy nó lại cho một cái câu trả lời, rõ ràng hơn và chính xác hơn là mình không còn bị một cái sự mâu thuẫn là, bây giờ mình về Việt Nam sống hay là mình đang ở nước ngoài sống. ừm, Thì mình nghĩ là một cái điều mà các bạn khi hoặc là những người có ý định muốn đi du học nước ngoài hoặc là định cư hoặc sống ở một nước khác thì nên cho mình có một cái thời gian ngắn, mình nghĩ ít nhất là cũng phải mấy tháng, từ 6 tháng để coi thật sự là mình có hợp với lại cái môi trường, cái đất nước đó hay không, trước khi có những cái quyết định lớn hơn. Đó, tại vì ví dụ để đi du học nó là một cái hành trình có thể ngắn, nhưng mà để quyết định ví dụ định cư, ở lại lâu dài thì nó sẽ rất là cần có một cái sự cân nhắc, suy xét. Ở đâu cũng vậy, Nguyên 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 không bao giờ nghĩ là Việt kiều là sẽ hơn hoặc là sẽ được cái này được hơn cái kia, đạt được cái này đạt cái kia. Tại vì mỗi người ở một đất nước, cho dù ở Việt Nam hay nước ngoài đều có những cái được và cũng đều có những cái mất, đều có ừm, những cái khó khăn riêng. Nếu nói ở nước ngoài sướng, nhưng mà thật ra thì ở nước ngoài mà mỗi ngày đều phải nói một cái ngôn ngữ thứ hai, không phải là ngôn ngữ mẹ đẻ, nó cũng đã là một thử thách rồi, chứ đúng rồi. không không phải ai qua nước ngoài cũng sẽ nói được tiếng nước ngoài. Có những người có thể ở rất nhiều năm nhưng mà vẫn không nói được, và có những người là mỗi ngày đều phải nói cái ngôn ngữ đó. Và cứ thử đi, mọi người cứ thử, cảm giác là mọi người bây giờ đổi lại nó sống ở nước ngoài sướng hông? Thì mỗi ngày cứ phải nói tiếng Anh mười mấy tiếng đồng hồ từ sáng tới chiều. Não làm việc gấp đôi, gấp ba lần. Đấy, thì mình nghĩ cái sự sướng đó nó cũng phải sẽ trả giá, đánh đổi và bằng Ừm, những cái khác. Và, phải rất rõ ràng luôn là nếu tôi ở Việt Nam tôi sẽ được những cái này, tôi sẽ có những cái tôi không được, còn nếu tôi ở nước ngoài tôi sẽ được những cái này. Và ừm, cái quan trọng là mình chọn cái nào và mình có hạnh phúc với cái quyết định đó, và vì sao là mình chọn như thế, vì sao mình muốn ừm. ở nước ngoài và vì sao mình muốn ở Việt Nam. Thì cái đó là chỉ có tự mỗi người có thể đưa ra cho mình một cái câu trả lời thôi. Hông, thì Trân cũng muốn tiếp cái ý của Nguyên thôi, đó là để trả lời được bản thân mình á, tại vì Trân thấy cũng có nhiều cái trường hợp á Nguyên, là mọi người, giống như là, đã đi rồi á, không có dám quay lại, nhất là đối với những cái người mà có cái cơ hội được đi du học nha. Nhưng mà sau đó nhận ra là mình không muốn nữa, nhưng mà vì một Ừm, cái, giống như, hình ảnh của gia đình, hình ảnh của bản thân, cảm thấy là mình mà bây giờ đi về là mọi người sẽ nhìn mình theo kiểu thất bại á. Thì mình không muốn làm như vậy, nhưng mà đúng là một cái lời khuyên mà Trân nghĩ nếu mà từ Trân đó là hãy mạnh dạn, tại vì cuộc sống mình là cho mình trước tiên, giống như hồi nãy Trân nói là hãy thương mình nhất. Nên nếu như mà cảm thấy cuộc sống bên nước ngoài mà nó không còn phù hợp với mình á, thì đi về không có ừm, gì sai hết. Tại vì đã rất nhiều lần Trân cũng nghĩ đến chuyện đó, nhưng mà vì Trân sau đó trả lời lại được cho chính bản thân Trân là Trân vẫn được muốn cuộc sống ở đây nên Trân tiếp tục thôi. Chứ nếu mà mình hỏi một hồi mà tất cả các phiên bản trong mình trả lời là không á, là thôi chắc cũng xách vali đi về liền. Thì mình nhìn mọi người để mà mình phản ánh, mình soi chiếu bản thân mình để mà mình coi là mình đang ở đâu, nhưng mà đừng có lấy mọi người ra để làm cho mình bị đi theo cái bị cái áp lực cái theo. bị áp lực đó. Phải nhớ cái con đường của mỗi người là chỉ có cái người đó vẽ lên được thôi, mình phải là nhân vật Ừm, chính trong cái câu chuyện của mình. Và cũng không ai sống cho cuộc đời của mình được hết. Ừm. Cuối cùng là chỉ có một mình là sẽ sống với cái cuộc đời này thôi. Đấy. Có một cái điều là Trân thấy Trân ở đây coi như là gần 10 năm đi, những cái giai đoạn á, nó qua mà giống như là nó mơ hồ lắm, tại vì cái thời điểm đó, cái mà mình không có thời gian để nghĩ về cái cảm xúc á, mình chỉ có nghĩ là mình phải tiếp tục như thế nào, mỗi ngày mình phải cố gắng như thế nào, nên đôi khi Ừm, mình quên mất cái cảm xúc của mình luôn, và khi mình nhìn lại tự nhiên mình thấy nó mơ hồ lắm kìa, ừm, ừm. ác vị hông? Có, nhiều lắm. Kiểu như, Ừm, nếu mà mình không có ghi lại á, có những giai đoạn Nguyên ghi lại nhật ký, và có những giai ừm, đoạn mà Nguyên không ghi lại nhật ký thì Nguyên cảm thấy cái ngày nó trôi qua nó rất là nhanh luôn, và nó rất là ừm, là, kiểu, mình sẽ hỏi lại tuần trước,
coi là tháng trước mình như thế nào, mình làm được Ừm, cái gì, mình cảm xúc của mình lúc đó như thế nào. Mình mình hoàn toàn không có một cái gì để ghi lại dấu ấn, trừ những cái trường hợp này mà nó quá đặc biệt, hoặc là nó có những cái sự kiện mà nó đến với mình thôi. Thành ra mình cũng thấy nhiều khi mình cũng hơi tiếc, là vì mình không có ghi lại hết cái cảm xúc của mình mỗi ngày á. Thì giống như là mình ừm. không còn cái tư liệu đó, hỏi lại trước đó. Bé hồi xưa là bé có còn ghi nhật ký hông hay là bé vẫn còn ghi nhật ký hông? Nguyên có, ghi nhật ký tùy thời gian, có những lúc Nguyên ghi nhật ký nhiều, ghi mỗi ngày và có những thời gian là Nguyên hông có ghi. Ừm. Tại vì hồi đó Trân thấy khi mà Facebook nó vẫn còn là một cái nơi mà Trân chia sẻ được á, Trân ghi rất là nhiều thứ, nhiều khi chỉ là một cái status ngắn, nhiều khi là một cái đoạn note dài hơn hoặc là một cái Ừm, hình ảnh chia sẻ. Nhưng mà rõ ràng á là vì nhờ có những cái đó đó, khi mình quay đúng, lại á, mình thấy được, mình hiểu được mình ở cái thời điểm đó như thế nào ha. Còn ừm, ví dụ như Trân trong vòng cỡ 6 năm, 7 năm trở lại đây á, Trân không hoàn toàn không có post nhiều trên Facebook nữa đó. Trân quay lại Trân hông thấy gì hết trơn á. ừm, Trân quay lại Trân hông thấy được là mình đã có những cảm xúc như thế nào, tại vì nhiều khi mình cũng khiến cho mình bất ngờ luôn á mà, vì những cái suy nghĩ ừm, của mình ở cái thời điểm nào đó. Thì Trân thấy giống như là Nguyên làm một cái dạng này á, cũng là một cái cách để mà bé ghi lại được tất cả những cái cảm xúc, đúng hông? với lại Nguyên cảm thấy đó là một cái môi trường, một cái không gian thân mật. Và có cái sự kết nối, tại vì Viên thích có một cái sự kết nối sâu giữa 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 con người với con người. Tại vì thấy Facebook thì nó rộng quá, Ừm, nó mình nhiều khi cái tâm tư tình cảm của mình ở đó, nhưng mà nó lại không phải theo cho tất cả mọi người ở đó. Và nó đúng cũng rồi. Nguyên cũng không phải thuộc loại một tính cách là sẽ đem hết những cái câu chuyện của mình để chia sẻ lên trên mạng xã hội. Nguyên thích có một cái sự kết nối trực tiếp và có một cái thời gian thật sự là dành cho cái người đối diện và tập trung để chia sẻ cái câu chuyện đó. Ừm, Ngay cả là khi tụi mình rất thân nhau nhưng mà có những chuyện giống như là bây giờ mình mới biết có ừm, để có được cái không gian mà cũng có một cái thời điểm để mẹ có thể nói, được kể, được chia sẻ về cái chuyện đó. Thì đó cũng là một cái phần cái lý do mà Nguyên muốn làm cái podcast là vì như thế, tại vì muốn có một cái sự kết nối sâu hơn và, ờ, cái lan tỏa cái câu chuyện, cái góc nhìn của mình ở một cái dạng khác. ở đó là cái thời Tuyệt điểm vời. mà mình hạnh phúc và tuyệt vời à. Giống như là Nguyên nhận ra bây giờ là Nguyên thích kết nối với người khác, Nguyên thích làm một cái gì đó mà Nguyên có thể giúp mọi người, đến gần mình hơn và cũng là thấy được cái phiên bản tốt hơn của chính họ bên trong họ thông qua những cái Nguyên làm. Thì Nguyên thấy là, wow, nó giống như là nó bật lên một cái công tắc trong đầu Nguyên là, mình biết được mình thích cái gì rồi, đúng hông? Và Nguyên bắt đầu làm những cái này cái kia nho nhỏ chung quanh Nguyên để mà Nguyên giúp cho cái ước mơ đó của Nguyên thành cái hiện thực. Và cái quá trình Nguyên làm Nguyên thấy, trời ơi, mình làm được, mình thấy mình có năng lực trong cái chuyện này nữa, là giống như là nó quá tuyệt vời á. Ừm, Thì Trân thấy là không phải ai cũng dễ dàng làm được cái điều đó. Và sau này với cái cách mà như mình đang làm ha, giống như là mình video xong rồi mình record nó lại, cái mình đi mình share với những người mà đôi khi họ cũng đang tìm một cái công tắc á, giống như là nó một hơi cái định góc tối và họ tìm được một cái công tắc và họ bật. Thế là nó lại là một cái cách giống như là tiếp lửa cho nhau Nguyên hả? và mình cảm thấy giống như là, gọi, cái câu chuyện của mỗi người nó đã có rất là nhiều điểm điểm hay và đôi khi là mình đang ở trong cái vùng hoang mang á, và mình không thấy Ừm, được. Và khi mà mình có thể nghe được và nghe được nhiều cái chia sẻ của nhiều người, mình nghĩ là mình sẽ tìm thấy đâu đó một cái điểm tương đồng, những cái điểm chạm, những cái điểm, nếu mà người đó ở trong trường hợp này họ đã làm như thế nào, nó cũng sẽ là một cái điều gì đó động viên tinh thần mình nhiều hơn. Và đôi khi mà mình cũng hy vọng là với cái podcast này nó sẽ là một cái nơi để mọi người cảm thấy là mình hổng có cô đơn, cũng sẽ ừm, có rất là nhiều người như vậy và những người, gọi là, Nguyên gọi là bình thường, chúng ta là rất là bình thường, đâu có gì đặc biệt hết. Nhưng mà chúng ta lại đặc biệt vì đó là cái cuộc sống đều là một cuộc sống rất là riêng biệt và độc đáo và chỉ có mình trong cái cuộc sống của mình thôi, không có ai ừm, có thể giống ai hết. Và mình hy vọng là cái sự tích cực này có thể được lan tỏa đến nhiều người. ừm. Đấy, cái buổi, podcast hôm nay của mình cũng đi đến gần cuối thì sẽ có một câu hỏi, đặc trưng, một câu hỏi, cho hành trình podcast Super Me. Thì đối với, ngay tại thời điểm hiện tại này, Ừm, thì đối với Trân thì
Trân sẽ nghĩ là cái phiên bản Super Me của mình thì nó sẽ trông như thế nào? Ngay thời điểm này, phiên bản Super Me của Trân Ừm. cho Trân hỏi nguyên lại xíu là cái phiên bản Super Me á, có nghĩa là một cái phiên bản mình muốn hướng tới hay là mình thấy nó đã hiện hữu? Có thể là tùy tất cả vào định nghĩa từng người. Có thể là, Trân Trân có thể định nghĩa hoàn toàn theo theo cái ý của Trân, cái suy Cho Trân nghĩ của hỏi Trân. nguyên. Trân nghĩ Nguyên hả? Hỏi Nguyên trước hả? Ừ. Thì Nguyên vẫn còn Nguyên đang vẫn có rất nhiều câu hỏi và cũng có rất nhiều câu trả lời liên quan đó. Thì, lúc trước nha, Nguyên nghĩ là phiên bản Súp của My sẽ là một phiên bản tốt hơn, một phiên bản Nguyên sống rực rỡ hơn. Nhưng mà có một thời điểm thì Nguyên lại cảm thấy là cái phiên bản Super Me của Nguyên là một cái phiên bản mà nó gần, nó thật với Nguyên nhất. Nó Ừm, thật với những cái mình tìm về những cái giá trị mà thật với Nguyên nhất, còn, kiểu, mình tìm hiểu ở bên trong của mình thật sự là rốt cuộc mình là người như thế nào, tính cách của mình như thế nào, mình có những điểm gì, mình có những cái tổn thương gì, mình thích cái gì, mình không thích cái gì, thật sự mình có hiểu rõ ràng con người mình như như mình nghĩ hay không? ừm, Và hiện tại nếu mà ngay cái thời điểm hiện tại này thì Nguyên thích cái phiên bản Super Me của Nguyên là một cái phiên bản thật nhất với chính mình. Và Nguyên đang đi trên con đường để có thể tìm hiểu thế nào là một cái phiên bản thật nhất với chính mình. ừm, Ừm, hành trình khám phá bản thân. đúng rồi. Ừm. Ờ, Trân thấy á là tại vì qua mà một vài năm trước á, thì Trân cảm thấy là có rất là nhiều những cái thử thách mới cho Trân, và Trân hy vọng nếu như mà có một cái phiên bản Super Me cho Trân á, thì Trân tìm thấy được cái sự bình yên trong nội tại của Trân. Có nghĩa là dù bất cứ một cái khó khăn nào, cái thử thách nào, Trân cũng đều có thể ngồi xuống, hít thở và lấy cái bình an trong cái nội trong cái trung tâm đó để mà soi sáng, và Trân tiếp tục đi tiếp Ừm, để vượt qua những cái thử thách. Tại vì Trân biết là cái cuộc sống sắp tới của Trân sẽ còn rất là nhiều những cái, thử thách đó Nguyên. Trân có là nhiều ừm, cái ước mong, những cái nguyện vọng mà Trân chưa có đạt được, thì để mà đạt được thì chắc chắn là không có dễ gì, mọi thứ nó cứ phơi bày trước mắt mình sẽ phải đi tìm nó, mình sẽ phải cố gắng đạt được lấy nó. Và cái điều mà khó khăn nhất là trong cái hành trình đó mình vẫn tìm thấy được cái sự bình an trong lòng mình. ừm, Thì có nghĩa là nếu như mà trong thời điểm hiện tại bây giờ mà để mà nói được cái phiên bản nào thì Trân chỉ mong là cái phiên bản đó của Trân là cái phiên bản mà tĩnh lặng nhất và bình an nhất. ừm. Và Nguyên nghĩ là Trân cũng đang đang có nó, đúng hông? Ờ, tí xíu, Hay là tí xíu tí xíu có nghĩa là nó nhoi nhóm nhưng mà phải làm cho nó mạnh hơn, giống như Tập Tạ vậy đó. ô Tức là kê. mình thấy là nó sẽ có, và Trân nghĩ là trong ai cũng có hết. Ừm, Và ừm, chỉ điều là nó có thể vẫn phát huy được trong bất cứ hoàn cảnh nào hay không. Tại vì rất dễ ừm, dàng trong cái lúc mà Nguyên đối diện với những cái khó khăn, đối diện những cái chuyện buồn, cái stress trong cuộc sống là cái điều bình an đó là cái đầu tiên bị vỡ vụn, đúng hông? ừm, Thì phải làm sao mà để mình ít nhất nó có vỡ đi chăng nữa, mình biết được nó nằm ở cái góc nào trong lòng mình để mình đi về nó, tìm lại nó, ngồi gần nó và sẽ ừm. hồi phục lại được nó. Thì cái đó là cái mà Trân hy vọng Trân làm được. Wow, cảm ơn Trân rất nhiều với những cái chia sẻ đó và mình nghĩ nó sẽ chạm tới rất là nhiều người và, Nguyên tin là cái phiên bản Super Me của Trân nó sẽ ngày càng lớn mạnh, có thể, dẫn đầu và luôn bảo vệ và che chở cho Trân. Trước khi chia tay thì Trân có muốn lời gì nhắn nhủ với mọi người đang xem, cái podcast của hai đứa tụi mình ngày hôm nay hay không? Ừm. Để, nhắn nhủ thì cái hành trình này của Nguyên, cái podcast này của Nguyên tên là Hành trình Super Me, đúng hông? Thì Trân hy vọng là, như lời lời gửi gắm của, cô chủ xinh đẹp của cái, journey này, mình hy vọng là tất cả mọi người nghe sẽ sẽ tìm được cái phiên bản Super Me của mình. Ờm, Không phải là trong tương lai mà là ở mỗi ngày. Giống như là khi bạn hoàn thành được một cái gì đó, khi bạn đạt được một cái gì đó, hãy nhớ là bạn Super Me ngay cái thời điểm đó và cứ tiếp tục phát huy nó
Và mình hy vọng là đối với những bạn mà đang có cái, ấp ủ, cái ước mơ là muốn đi du học hay là định cư ở nước ngoài á, thì bạn hãy cứ luôn tự tin vào cái bản thân mình. Hãy nhớ là luôn thương yêu bản thân mình thật nhiều để mà đồng hành với chính bạn trên cái quãng đường đó, tại vì nó sẽ là một quãng đường dài và rất là nhiều cái thử thách, thì chỉ có chính bạn mới có thể là người giúp đỡ bạn được nhiều nhất thôi, nên hãy cố gắng nha. Nếu mà ai có câu hỏi gì trong cái chuyện, nho nhỏ thì mình sẽ có tiếp những câu chuyện khác để kể. Hoặc là mọi người có một gợi ý nào mà về cái chủ đề tiếp theo mà muốn được Trân chia sẻ, ví dụ như cuộc sống, ở Seattle như thế nào, hoặc là văn hóa, về con người, về cái môi trường làm Ừm, việc như thế nào? Ờ, cảm ơn mọi người đã ở lại, đến những phút cuối, của cái tập podcast ngày hôm nay. Nguyên và Trân hy vọng là sẽ đem đến những câu chuyện, những chia sẻ thật lòng và những cái góc nhìn khác nhau, trên cái hành trình Super Me cũng như là trên hành trình cá nhân của hai đứa. Thì, cảm ơn mọi người đã lắng nghe và hẹn mọi người ở trong tập tiếp theo. Xin chào mọi người.